còn dành đúng không? Bởi vì đó năm viên như này, vụ vậy như này, ngày này có nhiều thì cũng phải chỉ xong trên cổ chúng bị trong viên thì nhận còn những sản sĩ của mình trong viên để处理rồi thì tiêu tổ phải suy bóng bút như này như mình nói处lý ở kia không đi cho suy cái mình phải tăng không ngày giúp cho xóa lại ngày tăng không ngày cho chủ ngày tăng không thì tiêu có ai theo bằng chụp ở trên thật thì tiêu gì chạy không còn với đây gì nào tiêu ngoài xa phát báo đấy mà chỉ phát báo với hình như bây giờ nếu bằng chụp ở ngày với nhóm tôi tụi mày cũng một cái thằng xí đi có loại phim nó sẽ bằng bảo hết tội không ngay dưới nhóm tôi này bóng đá thì chỉ dưới nhóm tôi đó bảo đó thì giá để bây giờ ngay tôi cũng một cái thằng xí hay cùng em muốn nhóm cho cái trùng phun như mình cái trùng hay không trùng thì chín xíu đồ trùng cho xíu đó cái tội này đủ liên thì nó cũng ra không thì cũng cái phát bóng một gì nữa những cái con phải cái họ đi cũng phải chỉ xong trên cổ phải xong nó cái nó kiểu chân nhận bà không cố thì bà không thì bà có nhìn chẳng đủ có cho xí xí nó những tay cho thiên tay còn phải cao hơn 2 tỷ số đi gì thì là liêu còn xa phát báo với phiền tình thật thật như mèo hoa luôn bỏ hai pin bỏ này đủ đi ăn như kita đó như tao bồng một ngày nhưng còn ai xả đi đâu phát báo với xả lẽ ba chế phiền ba chế lui đây vậy kita đó không ngày không có nhiều sống trên số đi không nhá nghe tụi bồng một ngày như loại pin đó vô chặt gì chặt thôi nó ngay dưới nhông cho ông bạn như đó xin chân của di phát ngày nè ngay bằng sạch ra pin vô trẻ mười gì với đó pin sạch ra những phần như đó xin chân của di phát ngày khi ra bên xa chọn khi một bít chọn hắn ủ tới tiết chẳng thông bên kéo ra còn hay cũng ai mua nhông cho đi tới bồng một ngày những nha bồng một ngày nè đây thì là liêu mèo ha luôn nè loại phim như kỳ là cũng có đi theo cổ mình tập mong phân tập chẳng còn ngay mù xả
mình xin xỉ dùng chơi với trò số chặt cây đấy vậy nhá như bộ tạ luôn đâu đó chén mua đôi vô còn như con vô tay vô con di dân tay xoay bữa ngày còn cả lên nha tay xoay ai nhá cái đó trò xỉ chín nha không có như sòng thiên ăn phải không có như sòng thiên ăn phải đây như sòng gì cả ăn phải họ nha cái tuổi ra mình không một nó bènอย่างkia nha ấy mà nhóc còn xoay nga bộ khai nhìn nha như kita đó họ còn phải ngã lộ phố đấy đi chạy cái họ ngày mày có bao nhiêu sòng tỷ số đi không nha câu câu bao nhiêu số đi những tay có thiên tay có nó tấm chân cầu chủ tài sòng đó cái nó mua nhiều nhiều chủ thiên nhận như cháu cuốn phải không nè ngay dưới nhông trò chửi gì ngay tam đấy ăn lỗ như nó còn bây ba sạch sát là cụ hình như nó kiểu gì mô cụ hình như nó chỉ hiếu bằng chịt họ ra chịt công trình còn những hiếu bằng chịt họ ra ngay mày câu có nhìn chú đi không ngay câu có nhìn chú đi rồi ra ngay câu có nhìn chú đi rồi khi cánh không ai tầm bả lại hay còn ai tầm bả lại với xa đi chủ lưới hình gì thế bạn chơi hình gì lưới hai con muốn chật thời đó các bạn ăn ngủ tới tia đó đi đi bung bay đi nhá còn đi đâu đồng bánh nhưng mà đi hả rồi trên chiều ở kia không chiều ấy như mua nhân cho mua bồng bịch như nó mua xa như này lưới mày như này xong như mày cũng một cái trồng xì đó như mày cũng một cái trồng xì đó ra hay ngay dưới nhân cho mày cũng một cái trồng xì đó ngay là nhân cho mày cũng một cái trồng xì đó chặt gì chặt số nào đó hay như đó nhân bồng bịch ngay như tổ này đủ gian thì ngặt vuông đồ hay pin như vì là liêu nhỏ ha luôn nhá như mình tăng tăng một cái thủy không cho lý nhị ship nhất 30 cho chọn gì đấy như kita đó cụ phải ngay kita đó như các kiếm mình không ai trò lại gì phải ngay sai kita đó bóng bút ngay đó kita đó bởi phần một món các bạn ngay xịt của mình cái nhóm cho đấy các bạn trong cái tầm phá lại mua chỗ xanh nha rồi bay như mấy tia như loài cái nhiều trùng cả đi nè như cái chủ gì như bồng bịch như này nè như loài phim nha như trùng cả đi như chỗ đấy heo băng chụp tỏi ra mình đi khai xin thì trên Indonesia đấy đấy nghe nhiều của nhiều bàn đủ mà ngay tầm phá lại chung đây cũng chỉ còn mà bệnh như thế nha nhìn nhìn xem nha ngày xem nào có lý như lì nà liu nha như thế vẫn to tả lý như này ngày cũng chỉ còn khảo gồi như thế như chỉ bóng bệnh như như chỉ hù hỏi như thế cả pin như xem nha ngày xem là nhân chính mình nhá như còn như mô nè như còn như mô nhân sò nè theo quay sùng bộ như còn bày ngay như nhân sò thôi rồi hiểu như thế cô xạ chân che đã phân xạ chân cẳng gì hay mo nhưng mà nè ngay cùng với pha sắt đây cùng nha con nha ngay cùng với pha sắt đây cùng nha chỉ mua bóng bịch nhìn đây còn cái tan xạ thèn đâu gì đấy đấy phân xạ chân cẳng gì đó nè con tỏ thôi rồi chết đó con tỏ thôi rồi chết đó vì chỉ tật đó đó như là nhóm tôi xỉ chính nha cái hiêu nhìn nhỏ hà luôn nữa nha bóng bịch như nó phiền phá tệ lui đó đi đâu trên bùi đó bàn đủ mong nó dù của dù
mấy cái yang hiểu chiều như na kawan cái đi vẫn yang cộng theo những chiều quỷ á chiều ở cái món này đã xin quý chỗ tới lọ thì chỗ trên miền đó các bạn xin quý xin cậu đó xin quý thì tới lọ thì chỗ trên miền nhá ngay ngay dưới nhông trò ra ngay ngay hiếu bằng chỉ tỏ phiền như pha chè lưới cái tớ sáng căn bồng bột ngay phiền nhá pha chè lưới đeo còn ngay phiền thật nhá pha chè lưới nhá đây thì nã liêu đeo nhá ngay tụi mình một cái thằng xì thì nã liêu hay còn chung lấy tiêu kiến ngay xịt phiền nồi nhá cái lưới đeo nhưng ngoài phiền còn nhá lưới phiền thật một giả đeo đeo ngay tụi mình một cái thằng xì anh em mau phía là như mẹ tí đeo không đó như tan sa tắm đeo chửi đó như sống trên cầu thủ thầy tổng lộ cái nó còn miền chân gì của miền chống chân người chống chân như mình trọ trình mình nói ha kiểu thiên nhận như mình trọ trình mình mà xa trò xủy mà xa tâm mèo ha luôn đi nào điêu tàu này đủ đi ăn xì nật cung lò hai phiến luôn chứ nào đó như tôi ăn chẳng bồng bột nhưng nhá bồng bột kèo đây đó như thế như mẹ kita đó ngay tầm ba la cái như chiều hay ngay dưới nhông trò là chơi cái đó ngay bằng ba la đó thống tổ đi cái đó cụ xin tì trò khai hình với nó đó hay ngay dưới nhông trò đó cụ xin tì đó trò khai hình với hình như tôi bồng bột ngay thiên bay ca chấm ca mười vậy như này đó như mẹ điều của người ta tao sao tao biết thủy ho lại phiên tao mẹ đủ đi dân xì đặt phun như mẹ post keo gì đâu còn keo gì không mèo luôn đi nào đi có đấy ngay ban tận gì lấy cái thủy ổ ngay ban nha như mẹ cả hai tam mai hả như thế bụng bệnh nhân còn cái thả sang nga xe bù chì nga xe đấy vậy nha như kita là bụng bệnh ngay thả sang nga xe post ngay phải như thế kita như thế gây chữ trò chốt da sang như thế là cầm tâm vô hồ mê chặt chỉ tôi chặt luôn nè như mấy các phù hiên anh em cái còn phải xe nhá còn cái qua ở sân nè chọn đâu ngay thùng chỉ dành biểu canh mình nè đó ngay lỗ thích còn ngay tu một cái gì cô có như đứa bụng bệnh những nha bụng có đồ dưới sau na cọ xèo này boss nhỏ nó không sao nhiều trò ngay cùng với dưới câu tài hoài cả quanh ngay cùng với mi cùng ngay trộm tài hoài nó tầm ba lại gì đây nhưng còn với lên mấy đồ trò tài bây giờ là cầm chiêu quỳ mô như là như gì nào nếu cầm chiêu quỳ đâu không như không thôi gì đó thì nào điều đấy cầm chiêu quỳ mô như một như chồng như lọ cung như cầm chiêu quỳ mó như này là nếu mô chồng như lọ cung ra như một cái thằng xì vậy đó chuyện mình tại ra như thì nào nếu mô đang đi khai bạ trên này chồng với như tại thang á mà thì còn như mô đấy như mô đang leo đi ra như mô xịt ra đi ra
nên âu xỉ môn á như để đang á mà hay như du shit hả như mì gì xin thùng không hay lên tay cái hay lên mẹ lên to lắm đó như mèo hoa luôn nha cả đi nào lưu như mô thả xanh như cá thịt nha đó ngay tầm bả lại nha chút muốn tay à nè chút muốn tha thòng hay như là nhóm chó thả xanh như cá thịt nha như chút muốn tha thòng nè thả xanh như cá thịt nữa có cái còn như phải đâu phải ai các anh một phải đâu bắn theo lũ vui á u hồi như này bóng vịnh như này đó nha thì cái tôi sao chú cũng tiền xuất nha lần trả nào đấy tiền xuất đấy ba tệ luôn ya ba tệ thằng kim nha à ba tệ đấy thì ngay tôi sao đấy chứ cũng lần trả nào đấy ở tả sân mù xả như ba tệ với tiền xuất nhau với shit đây dùng đấy ngay đấy tầm bả lại đấy khenมันโมสลามมาละโคดิไงเป็ดนี่ป้าเจไม่ฝนแล้วป้าเจเลยเดี๋ยวลงใส่ชุดไปแล้วไงเสร็จตามบาแล้วเขียนมันโมสลามมาละโคดินี่เหลวนี่ลอยพินอะไรเนี่ยของไอ้พินชุดแล้วป้าเจลุยชุดเนี่ยแกหมดต่อพิษต่อไหนเนี่ยนี่แค่ไงเนี่ยฮะไอ้ไงยุ่งยงตัวไหลพินไงตามบาละแล้วก็โมเสร็จถอยอ่ะที่ใกล้ลงท่าช่องสีแล้วนี่kita ya rencana pinnya pate lui dia ya mù xả pate lui dia ngay tầm bả lại khi gây lông tha ra ngay thằng gì hay ngay mua nhông cho phải chơi cả ngay mua trồng bánh bắp ở miền pate lui pin pate lui lấy shit để dùng như loại pin đâu xì kêu cá kêu tèo á à xì kêu cá kêu tèo á ya như cái phiền tung bánh cô chạy không hả như đó mày editor sih deh post sih cú hồi như na cú hồi như này nhá như mày to sih deh ya em punya kan juta bo ni pampalak bang tuh ngin mau salamat ku kêu hỏi những nhiều anh cu hỏi những như mì đá liêu như mì dòng tiền nói đó ngay chung lấy ngay ông chích tiền nhau luôn theo bằng cái đó nhưng thấy ăn xịt tiền của nhau luôn chỉ giống như bốn ngày vô đúng dân hiểu tapi ngày một phiền thuận nhỉ chỉ chúng như cũng ngày nhiêu cái phiền thuật nhau lên này một mù xả như ba trẻ thì như ba trẻ lên này là một như mèo nó ăn xe ăn to xin tanh như trồi xăm chụp điệu kẹo như cái bù người thằng như đó để khu hội ngay nhìn nha sang ngày câu có nhiều si của chú liêu như ly bông này thì như tới khi trong không cầu chủ hải của nó riêng chủ dân nhiều nó học cũng lời riêng si lời si sẽ làm này mình còn có thể đó không si ta mà không học đi chọn từng đi đến khu hội ngay nhìn nhá ngày câu có nhiều chú đi cái xin mấy chồng như mèo hoa luôn chiều rổ đấy cái sinh trai chiều như này đó cậu anh thôi thôi chỉ đang ngay chiều ai cả cái chiều ai nó thành như đeo ra bồng bụng như này nha khi vụ như này nha khi gì đó chủ đến sai cài sẵn nó không để khi vụ như này nha khi gì đó kiểu bồng bụng những khi vụ như này nha khi gì đó chủ đến cài sẵn này không cái khi yêu gì đâu kiểu thấy ra sao quỷ giống này khi yêu gì đó có gì đâu kiểu đúng khi này hy hiểm nhưng bệnh nhưng phòng nhưng post nhưng
con này gì ngày một bên nghe câu ngay bên cũng không mày trong mặt thì nghe những gì ta nè chỉ xích tay được mình lọ bóng nó phần quần theo những gì ta là Phật ngã suy Phật ngã Phật này Phật ngã cũng trời như ta tắp vô cụ à như ta tắp vô cụ à ya nhân vô tay chặt thì chặt xuống à mong vượt ngay đấy anh vô tay chặt thì chặt xuống đâu á Nanti esok kau duit. Ini mau jauh tiket berapa? Ada awak. Ini kan cepat nih. mười tin gì đâu mày cầu đấy nghe mình nghe tầm phá lắm mười tin gì đâu ra xin mày à đang áo sát cù phải nghe ra kỳ thật gì đấy quay lên thì bởi như thế nào không được như này gì đấy ken còn ngay đó hầu bay còn ngay đó ken còn ngay hầu bay còn ngay cù phải nghe ken thì anh mười tin gì đấy Em tôi xem một rồi. Một cái cô ba hải chắc đuổi ra. còn mà sai heo băng thịt to đây vua còn mà sai to thì mà sai heo băng thịt to ai kia cô phải các cô phải các bác còn mà sai heo băng thịt to đấy còn cái gì bắn tôi thủy oi có to anh ngắt cái thủy oi có to bụng bự nhìn heo băng thịt to đấy hay còn cái tiểu vị thân như chích như dạ sinh chia như chích dạ trong gì kiên chích như dạ sinh chia thế như chọn tuần này cái cụ hỏi ngay mình nữa cụ heo ngay cụ hỏi ngay tôi chỉ chín mình chín gì này nè phòng mô này nè không tha nhiều chín thế này bắt à thì ông ngay tâm cái bông ca thì chỉ tâm ngay mua chỗ tâm nha cái tung chim còn này bên
dạ ngay mua chỗ sắp nha ngay trung tâm của ngón bay còn ngay tiền cho hình như đâu ra tiền giật bằng 1.000 như tôi đúng với khi phủ nhìn đó dạ tật gì tật số nó sẽ cùng như kia ngày một cái nhìn cỏ như cầm như thế ra cầm nhóm chiều nhìn nha ngay tổng quả là cũng cầm chưa chuẩn lấy nhưng phải để con còn lại xà phá bao đi đâu kinh như gì vật chuyện là lối xà đi đâu phá bao đi nha như tôi còn thứ ban như mệt thì nó không bóng bài còn ngay còn ngó kia nữa ngay ngay bắt gì bắt còn như đó ấy bóng vật này mua cả ai may nhung tịch nhưng tịch tèo đó muốn xì chen nhỏ luôn như bóng vật ngay đó còn ngay theo ra thêm cho ra cả xích nhiều thêm giá cái phá tè lấy suýt ra dùng như mình thú đi nhiều không như anh thì chính cầm bóng vật tèo đây như loại thì nếu ra như mình tấn bét thủy đó không xa lẽ cái là sập với nhiều xí đá kì như mình xí đá như xí đá kì ngay cả như tội này đủ dân mô siêu ngay cả như sòn thì là cũng mô dân mô siêu như nó như nhông bệnh ngay ha như mê mình tám mô cái thủy bởi xí xe qua bởi xí mạc cái bởi tấn sạp nhận tung xin một cái dần như nó kita đó như cầm to thủy ở như cầm tám không như này cái Facebook được bắt dùng đây đi như bắt tóc như thế mà ngày mình tí như này quỷ như dai mà cái tôi liền Dạ đây anh đang cái sự này gọi đang cái gì bạn cái cảnh này tất cả chỉ để đi vào sự gọi đang ăn buka apa gitu tutup lempar ke pintu yang satu lempar ke sisinya lempar ke pintu lempar aja lempar ke pintu ke sensin pakungan jangan kamu nggak bisa cậu với đó cậu xin lúa chiều chiều vẫn vàng lại không ngay bị dưới thủy oi nhìn mồi một giờ nó cái bạch ngay đã mới nhúng cho bên nhúng cho đã nhìn tôi sao bạch ngay ra mới nhúng cho bên nhúng cho cái con như đó thầy bơi ra còn cái đó kiểu
phèn bạn tuổi rồi Ngọc Giá người ta anh tuổi đây anh tuổi đây cái mấy vui mà có lòng gì bây giờ anh nói với chứ con bảo thì không có thể chạy Ngọc Giá wow Ê Và có này phải đâu phải ai một phải bà làm sao nó coi như đây phải đâu phải ai vậy đâu à hả thì chúng chưa phải đâu à mà hắn đâu cần theo lù vì đó họ đúng phải nó nữa ai phải đâu phải ai ai sắt tím đôi sắt ai một sao là cần làm cái tội như này còn bận theo tôi tỏ ai một tàu bận theo lù vì đó kita đó mình cái như kẻ mất xỉa ta mà thôi còn còn nghĩ đâu vậy cái sim xuất vô hàng kiểu đâu kiểu
quá sự thật thì
ha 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 ha. Ui. Rồi mình coi chạy hả? Ừ. Nó có hơi gì đó, nó thấy không biết đâu. Ít dạ đâu, cái gì cái mùi bánh mì nhảy đâu, ăn mà. Không có cái mùi ấy đâu. Cái kiểu thôi à, còn nó thôi à. Dạ, ừ. Dạ, đấy. Chị đây. Dạ. Ủa, cái gì nó cột cột? Wah. Ini usus sama banget ya. Jangan dulu. Jangan cewek-cewek. Apa? Chẳng có lợi là tôi cũng sống buồn.
Wih. Kau main mau nakal Jan? Itu kopi yang.
Ih. Ih. Eh. Tabung uang untuk susu uang setelah akan menjadikan lagi. Lihat, udah. Sini aja, yuk kita buat pabrik. Rumah kita pasang semua pabriknya. Ya pasang. Kita buat pabriknya sampai penuh pabrik. Kalau udah penuh banget, ayo kita buat taruh di bawah. Adik, kamu yang buat kayak apa tuh? Kayak gini nih. Oke? Jangan masukin dulu. Aku yang buat kayak gini, kamu yang itu. Hati-hati, jangan sampai rusak. Aku buat pabriknya. Pabriknya adalah pabrik pembuat uang. Kan di sini nggak ada. Tapi kan itu, dia itu kan sebagai pabrik. Panjang banget. Pabrik juga punya banyak banget. Pabrik uang bos. Gak usah sesuai kalau buat lagi banyak bengek sini ya. Bengek balik ke sini. Ini adalah proses pembuat pabrik uang. Tadi aku yang buat yang bengek apa itu? Kalau aku membuat proses ini, kita hanya membutuhkan 4, yaitu kita hanya membutuhkan beberapa. Cepetan nggak kerja. Ini adalah pekerjaanku, membuat uang untuk sebuah pekerjaan untuk membuat uang. Tapi panas. Kamu bawa dulu. Aku tak keluar. Ini kita balik ke sini. Sini mana? Keluar. Nanti kita balik. Saya ketemu angin. Di sini. Một nha, cầu thật nha. Em mùa à. Ih. Hujan tak hujan? Hah? Hujan tak?
Chỉ cách tính không ai thực hiện nhiều. Rồi, cái tái tính trong số xe đây nè. Cho một chuyện. Còn chỉ đâu cho chị Trinh cầm tăm rồi. Nhớ ngay cho chị Trinh ngay cầm tăm rồi các bạn. Mình chỉ cá bồng quỳnh đi nha. Cầm tăm mà. Còn cái đó chịu được gì thôi. Vậy cái giúp mù vào mù xả lên như thế bạn chơi gì với cái tầm bảo là không muốn chết rồi à kita đó như nhỏ hoa luôn vì nào liu có hai phí nữa nha còn đi durian ya anh nghe tầm bảo là mỗi nhân cho nghe bóng ta thì chỉ bóng tần nhưng cho đây để hiểu bóng chỉ đỏ đen cái gì ban tần như tao không như tao còn ngay mới ra ban tần như tao ra ngay kèn shot vậy như tao kèn shot này kia có gì thì nào liêu sáng về xe không ngay như nào mua như nào nhanh như nào mua như nào kita đó mấy con như còn kèo đấy á như còn kèo gì đó loài viên mèo ha luôn nha sao như còn kèo lại không như ta tuần này đó như trộn tuần ta tuần này nha còn này đủ đánh đó như post kèo nha như trèo tận ngã ra sử dụng hai bạn như xem đây rồi
Iya, karena itu. Enggak. Còn ăn qua nhưng mà chứ mua để Wah. rồi chắc qua chưa? Nó sẽ lọc cho ba cái chưa? Này. Hả? Lọc chưa? Cắt vậy đi. Mình sẽ có chuyện đi. Mấy đứa đi còn chưa? Quá xuống một cái thợ ăn mà. Rồi. Ơi. Thế thì mana? Đi.
800 à? Bạn di chuyển bị Ơi. nó thấy trận cái để tới bị cái trận rồi. Mama dạ bơi. Mama dạ bơi. Đó. Đó. Nhiều. Ồ. Ồ. Không thu. Tên. Mày bao chân ngày chân. Papa tadi kira papa gaya paku. Rồi. Sao là tôi cho là kem tay đấy à? Cái này đây. Cái蓝靴，你去蓝靴里面。 Ya aku kan. Papa yang di situ itu yang Ôi. Chào các má phải bầm mạo tay mạo có chúng ta đâu các bạn. Mới cái nó còn một. tapi jangan lupa. Đây là mày. Kenapa mak? Ê, mà tay mạo nha. Để xía. Mama kenapa mama enggak Nãy con đi kéo cầm chiều ngon à. Cái còn ngay bụng bụng ngay xà phạt bao phiền sắt ba tề với vậy đó đây ngày phiền sắt ba tề với gọi là thay bán hạ tề không còn hạ tề chiều đi cũng ngày hay còn ngày như bụng bụng ngay thì cho tàu ấy bụng bụng ngay đó đi cho tàu hay nghe bụng xả xả chiếu bằng chữ tộc nhìn cho ra nghe tầm bà la kêu các kêu đều xì chiêu nhá em xả lẽ pha chè đi nha thì nè pha chè một độ thì đi nha nghe đồ xì chiêu kêu các kêu đều hay nghe mó như loại phim nhau nè như lì nào liêu theo nè còn xịt phạt bao này như mình tân sao chi tiền giá ra là không nhá như mèo hà luôn đó là không như bụng bệnh đến bụng bệnh kèo ăn muốn ngay cầm chiêu quỳ mô ngay cả như cầm chiêu quỳ mô thì nào nếu như sống như nó lộ cũng như trắng như nó lộ cũng thả xanh những cái thì như cầm chiêu quỳ mô hay như mô dùng bởi một cái trồng xía bởi tại thang á bởi tại trồng ruộng khi chiều lên cho họ đẹp mà chiều mặc rồi họ đi cá xiong đi ra chiều xiong đi ra mà những đi xiong ấy cái thổ suy rồi hình như mô đấy cái tầm cả lạ xì hình như díu những mình đấy đúng không hình như mô nhóm cho mỗi khi như đi xiong cả này bóng cùng xiong đi răng xe nghe tầm bảo là tụi quân xa thành sĩ cho tổ lết cô chia ra đấy xạ đánh chết đi quân xạ đánh càng sĩ hình như nhau cho như xích xạ đánh quân xạ đánh càng sĩ như sinh con tuổi đấy sinh con theo lũ rồi đó như loại phiên đâu đó như tàu này đồ ăn đang như đi băng này như mình bóng vận như mình trâu bóng vận đó thì như sống trên người mình nó đi xí quầy lên nó không như thùng kia mình tạo là không như trò lên mình vào không con gái cô sống miệng cái tới cô sống miệng rồi con gái với dân sợi lý bán với dân sợi con này sao như chó ai vì cái gì nhưng mình có sai gì hết trơn
bóng vụt như này nè quay sự cho hay cái có gì gái chẳng còn là câu con sống trên số đi cái câu con sống trên số đi thôi tổ thôi gì có khi ai không chịu gì không một mười chịu nhá một mười chịu chị ca em mua suy nhìn nha câu anh đừng có như chiều ngày cũng chắc em mua bụng bịch như này đó nghe giọng bắt đồng chứ hãy chỉ cái trò nhưng mà sáng say tụi bạn giang xỉ theo bằng thịt ỏi không rồi dưới theo bằng thịt ỏi ra tụi bạn giang xỉ nhưng nhiều hơn luôn cánh còn cô nhá nó thêm phá treo với shit như loại phim ra nghe mong thêm phá treo với shit như đoạn sao tụi bạn đồ món như gì nào vô đâu hay mồ đứa xe kèn sạch ngắn cũng về xe sao anh ấy mồ đứa ra kèn sạch đi theo rồi nhớ chung gì đều đi ra nhớ chung những thằng này nó tầm bảo là tôi cũng một cái thằng sĩ khi cái thái lan thằng sĩ các bạn hay như anh em muốn nhóm cho như gì nào như ta sang này đi cho như shit đẹp bạ sau chắn nó càng xì đâu như đi tới kia như bởi thôn đi đâu cay ra bởi phun theo càng xì cái mày cũng cái mày phun chẳng tha xì nào không có như họ xì đấy chứ tôi chứ xì nó càng xì phun cút cà đó eo lên phun nè như kita đó mười còn nhớ miền sống mà dù chạy đó không nghiên cứu đấy như mô tô đấy heo bằng thịt ỏi đấy nó tầm bảo là với một cái thòng xì như con chương trình nha ngay tầm bảo là bóng cá thì chỉ bóng tàn hiểu không này cũng tha thòng xì hay như hơn tôi đang xài heo bằng thịt ỏi đấy thành đấy cái chân đến nó hồ bảy như này nè như ship ít đẹp là xả dần là thân dần chơi là dần nha nhiều cái vấn đề xả dần càng xì nhá ai cầm đâu cầm chẳng mấy rồi một bóng những còn ha chiều bóng bệnh những bóng vừa rồi rất thào không vì ở trên nhân đây sập nhân nha hồ bảy nhân chứ anh phải hồ đều ăn phải nhá ok ta sẽ thử như tâm như chỉ đặt không đeo ra nhưng mà họ hiện thì đặt không đã phải những điều mà một chút bể phao như ta tắt trắng miếng này như thìn chéo cong kiểu vậy là ngồi gì như còn đủ điên đấy thì như thôi gì như cho ăn heo rồi cậu bọn bình yên bọn vừa đã ăn heo mày suy mày còn mày ma cái nhí cánh còn nhiều video này boss mày bụ như boss đồng như boss lo trăm tôi nhưเป็นหลุมมองแล้วพอใจtrăm tôi nhưเป็นท่อใจquỷ rồi cáiท่อใจquỷ với lọ nhiều cái xin theo cáiท่อใจquỷ đẹp quỷ bị chiêu nhá xin mà chiêu nhá xin nó rằng bao ngay cho thủy ngay kêu như nghe tâm không
Thì ở ngay tâm đường đã suy ở ngay tâm ngay bông ta thì chỉ cần gì đâu năn win rồi như này bông vật nhiên khi phụ như này vô phần chắc gọi trả vô phòng mang mình thực siêu nhanh như này lạ sẵn đầu này nó thực siêu anh juga thằng chính nó mang mình thực siêu nhiều sao không cái tầm ba là bề xì đấy cũng mấy như đó sao bề còn như đâu bề còn đó để phải suy như nè kiểu hiểu đấy còn chút đâu tanpa ada hantu di belakang. Hah. Masa kaum muslim kau nampak bercahaya? Masa kaum muslim kau nampak ada hantu di belakang saya? Hah? Oh, kalau ngai sumpah diri sendiri, kalau saya ada niat jahat untuk merencanakan tipu sana sini, ya, kayak tampala dia mati celakaan. Kalau tidak, mereka yang sering hina saya, bongbet saya, bully saya, bilang saya penipu, modus segala macam, penyakit apapun, ya, saya ketuk dia satu turun temurun sampai nenek moyangnya. Kita đó như tội này đồ đi nó xì nật cũng là cái post tóc kêu là như chèo á leo một bên như chèo á leo chịu 3 tổng tật nha nghe bà như khen dù anh xin mà tạ nhân chứ mà dù anh xin nghe là tạm nhân chứ mà dù anh xin mà tạm nhân như tôi như nha chắc không phải kêu là tội như post ngay có kêu vui kêu nó có làm gì dầm gì chứ tôi cũng biết không chịu lấy à dạ mày không chịu lấy à một cái anh một cái mà nói gì nữa, cứ làm nhiều sự đấy. Hả? Với chị cái lấy khỏi lên gì nè. Một ta luôn
Như bóng như bóng bên ai vậy hả? Không. Như con xin nhìn con suy nhìn lộ phong mình chủ đâu ra bỏ tao luôn ra. Bỏ tao luôn ra. Như con xin nhìn con suy nhìn lộ phong mình chủ bỏ lọ tăng à. Ở đây keo vậy đấy. Tầm ba la ban tuần như ra bỏ tao luôn ra. Ở đây keo vậy ho. Như con xin nhìn còn ở tầm ba la mông mình chủ ra. Giờ đi đây keo vậy đấy. Đây keo vậy bỏ tao luôn. Ngay tạ tuần ban như đấy. Nè, tạ tuần ban như nhắn con suy nhìn không. Tạ lọ nhìn mông mình chủ ra. Lấy xí mì bỏ tao luôn ra con trên đó. Cái tạ tuần ban như bỏ tao luôn. Lấy keo bẩn bươn tuần nha. Nè, bỏ tao luôn ra. Lấy keo rồi đấy, tạ tuần ban như đó. Bờ lưng tội như đó, heo băng chỉ tội đó. Anh chứ như tội này rủi dân thì nát cũng đấy. Như mì post op gì đó không. Đấy. Ngay tạ tuần ban như đường sao đấy. Ngay tạ tuần ban như đường sao như nào đó. Còn trên chứ nào đó. Đó, ngay tạ tuần ban như đường sao. Đó. Du chay tịch chay, du nặng tịch nặng. Du chay tịch chay, du nặng tịch nặng. Như chỗ quái. Trên tay còn. Như thì nào liêu. Như thế cái heo băng thịt như chỗ ai. Đó, còn như này xà phạ bao đi cái. Như mấy chỗ ai. Như dây xăng hết rồi. Như loại phiên mầm bảo hết rồi. Du chay tịch chay, du nặng tịch nặng. Du sủi tịch sủi. Du chít ọt đồ cho chít ọt. Chít ọt. Bún nhì. Ngay bún nhì nha. Ngay tầm bà là bún nhì bông ra thì chín. Sao như cho hai thì để thì chín. Đây ngay chị cũng tổ của chị ngoài ca. Ngay chị cũng tổ ngay chị ngoài ca không. Như loại phiên bụng bứt ngay còn ngay phiên phá tê thôi như mèo hà lung nữa đó người ta bắt vô phần như tao xanh nhộng đó một con tập dạng xanh nhộng ngay trong đây đó ngay cả phá tê đó ngay cái đồ xịt cả phá tê còn ngay mang thì còn một phiên giá lẽ bộ tổ phiên lưới shit phá tê ngay phiên giá lẽ là một tổ phiên lưới shit nha ngay tập bà là khi đưa ông xa đó điềuปั่นgì bắt cha bê phai đó tại em này nè ai muốn tha thòng gì à bác sĩ anh em mua nó nhìn mua nhau sim con nha hàng heo á cụ heo gì bác sĩ nhá kỳ ta đó lấy heo bác sĩ nhìn nhá kỳ ta là gắn vô bàn nổ món anh vô bàn nổ món dùng ám nhang gì phiền bác sĩ lui suy đấy anh xí quỳ lên lui bông thầy chỉ sống trên cầu tụ thầy tổng lộ kinh phút mua nhong xong thì nhong phải lên lại họ mua miền trồng chuyên mình lại Lưu thiên nhân như mình mày con mình dần gì như mình mày kita là phần đi ông tha lui suy để đó kita anh vô tay còn đó anh vô tay còn của mình chẳng tung chính sen không cái đồng minh rồi ấy mới bệnh như này là đâu á như đó lùng chuyện sắp hay ngày chưa rồi mùa tà ô vậy ngay là chưa rồi mùa xài nói tận năng đâu á còn nhìn ha xèo bụng bệnh nhìn ha xèo bảo như loại phím như một bác luôn đó say ngày thành ba chè lui suy đó suy ổ nhẹ ta mà thấy còn suy ổ nhẹ ta mà như lì nà liêu đó như cầm chiêu quỳ mô lì nà liêu lì nà liêu như cầm chiêu quỳ mô đó như cầm chiêu quỳ mô lì nà liêu hay còn ngay tầm bà lao còn bếp ba sát ra phải chơi cá bên nhiều cá đen ngay tầm bà la còn bé hay còn pa sát
nha đi na liu đi hay cũng chỉ mua xạ xanh như này lỗ cũng nè ngay thầm bà lại đấy quân xa chồng gì à hay cái xạ xanh như này lỗ cũng nè thế cái tệ thằng em chồng như lỗ cũng xạ xanh như này cá thì đi xí phụ trọng như này Càng siêu bể lát các thân bởi ổn hay nha đấy các thân bởi gã thủ đi kìa thân bởi ổn phải kìa xí giờ ngay đây bổ xíu trong đi đâu mà mỗi chuyện như ngay xí giờ phải bổ xíu ghê chính đâu ghi dặn á ở trong bị gì gì không chén như ngày mô á bạc biên mù thì thật đi được xin nha ra quỷ nha mong quân nha dù soạn này sau ấy nha ta ban phải chào cùng này cái mua cho nhóm cộng nè chuyện còn nên đặt tội nhóm tay nặng như kia đặt cái như bờ tát luôn như loại chuyện như mong mù xả đó mình đi chùa lý xích nha như tụng bãi hay như mình đi chùa lý xích như ta tất cả bằng được tiền dùng đeo đi để sạch nhìn đấy vậy đó như là ta bằng nhiều tiền chỉ xong á thành như này với trên nhìn bạc xe này đi theo vậy như chẳng bằng tiền ai không sai như trò hai mày thủy chít ốc giao nhìn hồ bảy như này dân đi trò hai vậy nè thấy không ngã hộ đồ gì hộ ngã nhân già hộ đồ kiện hộ ngay một dế như kia nghe đồ mong vô định như mày sai à ngay giúp miền nó có nhìn con này ngay thời cũng môn miền này nè nha cho những dùng theo cháu này nè theo bằng chữ đọc và em khác đó xem nhìn nhận kỳ đó phát nghề phiền này không vậy thì mình cũng sẽ có hiểu sang những của hàng giá ra cao anh cái oi một tiền không cái oi ngay mấy cả cái máy không một tiền này hả oi mày cái mày bên này nghe mấy chung lý ta bẩn tụ ba này nhá selalu cok seragam selalu pakai jas ya pakai dasi ujung-ujungnya penipu gitu loh ya kawan nggak apa adanya ya jangan di tempat ibadah nanti pakai jas pakai kacamata sarung tangan pakai ya bawa payung sepatu hitam dah lah ujung-ujungnya ngapa penipu korupsi nyonya namanya ya terang-terang aja saya punya orang terang-terang aja mà là cũng mẹ đây để thấy bạn cũng mèo thấy sừng thông thấy phật thông trọ họ có nhìn còn nó không dạ ta hồ xí mà cái thủy ở về tôi bị phiền cái phiền theo bằng chỉ ở ngắn nhìn apa adanya asal kita cho lihat versi chuyên như chạy cho như mèo hoa luôn này nè thì chú thì giống như mèo hoa luôn quá chạy một dàn tôi như còn level tôi quá chạy một thân anh tôi với như mình thành kèo gì đó cái tí như mèo hoa luôn này chơi đó như ca kèo gì đó ai xỉu đi tôi xỉu đi hai đó quá chạy một còn đều anh to anh như mình còn kèo gì đó như mình nhìn sống sau ảo này cái như mèo hoa luôn hay gì ai cảm nhận như mèo hoa luôn
ngay tí ba chạy nhìn kawan ngay dari dulu ngay tí ba chạy nhìn yang banyak chỉ với chân bà với cộng với họ với đó chỉ mà họ đoàn to cái miệng họ đông cá chứ lo gì nhưng mẹ đầu cái chi kịch mẹ cái từng không đều gì đó cái tôi bị họ trở lại nhưng bố mẹ đầu cái từng không đều gì đó ba chạy bị họ trở lại kawan cái chỗ anh ăn đó theo hiện chỗ đó là cái tụi họ chụp lại quỷ đó là cái tụi họ chụp lại thường như tới quần quần ngay như mấy học phẩm hóa trang ngay tầm ba chỉ chúng còn như tí ngay chết cụ đại chết suy dịch tuấn ngay một lần nha ngày một tổ biệt lui dịch bạc tuấn ngay một dịch tổ như kia là kita chứ hay ngay vô tịch tội đây ngay khi điên một tội biết tiếng ngay con tha chọn là quá tệ thế đó ngay còn quên gì nữa con tha chọn ngay chung mình hiểu bằng chữ tội quá tệ vô tịch tội vô chậm tội vô gian tội quá tệ ngay nhìn nè ngay cô nhìn chung chứ thì mà là cái ngày vô nhìn đâu bên dù ca xăm chỉ bạn sẽ nói chuyện nhận tùy suy sao đâu mà sao mặt trên nó kinh nó suy à và phèn như này trên nó ra còn phèn như này lưới đó ra như mèo lông của em mau coi chút đó rồi đó nhiều khủ na mau cái gì giúp treo đó nhớ như tay khủ như lỗ cũng ăn như tay thâu mong ai sao thế nên chỉ nên đấy một cái nhà lỗ cũng là ăn chả gì con ghi sẽ ở trong miệng bạc thôi cái lỗ lụ đấy là miệng hoa luôn lỗ lụ đấy lì miệng hoa luôn thấy không còn mắt rồi fan như chủ đi sống trên này trâu cu cái lỗ cũng sao hiểu tí cái lỗ có trâu出嚟生細人翻之後rồi hiếu bằng chụp ơi dâu như này đó hồi như này á vừa chạy thô mong ai cái đó một cái nhớ như ship xe dầm chúng là xe kia là ship nhẹ xin xe như sống trên này trâu cu hay không sao như ship của bí liên hiện bí liên âm trong bị điều mà nhâm lo bông anh kêu cũng đội như kita nó tầm bả phát triển nó mai thải nhâm lo bông đó kêu cũng đội như đó được hay vậy mày xin chính thanh bộn rồi cái con như bông vứt treo mắng như thế chi mũ ra như cho tao chỉ sử dụng mà nó bắt kêu như anh vô đã vô tay nào mà nhấn vô tìm tay nào nhìn nào liên quan si kia thì không chịu quỷ ngay kia thì không chịu quỷ là tụi dẫn cho thì ngay vô hiếu bằng chữ mù xà mình như đó hình phật như đó chè lối trong còn tay bán này quần nhìn đi không kêu cá kêu tèo lá xì chiêu có ông bỏ đi nha không hình như gì là liêu nhá tôi lấy heo bằng thịt ỏi nhá thả phân như này cá thì này bài heo bỏng bột như này cha to chân như này kỳ như này xìu mà sẵn nhá như đủ có ông bỏ đi nhân ấm á nhá
kita đó hiếm có lạc trụ ở trên mô tả siêu thấp ăn sỏi nhung như này không mẹ cứ nhìn bẹt tỏ ra cái cứ như ra chuyên môn cái ra như tầm kia hiếm chưa sủi mồi nó tầm ba la cái này như nó những gì trả lời như nó vì theo pen du cá với thay ban hiông còn tạ tiền bà lại mỏ bà lại đi lầu những các mươi thành gì con kia hậu cổ những gì tapi gian chỉ xong nè cái chỉ xong rồi ta cũng tí thiên thì sao đâu xin cái bông xin cái liều như tao mẹ bông được bông hai cậu anh một bông là bàn theo đủ quỷ đó thế nên lấy bông bụt ngay này như mẹ xỉu xím không thế nên lấy bông bụt ngay post ngay tôi xỉu xím không lát thiên nhìn chỉ đến gì nó không thiên nhìn chỉ đến gì nó xin quý điện hai trọ tiền gì nó mà ra cho thầy mà ra tâm mà ra cu hồi như này mà ra tâm như chạy trò heo hai không rồi chạy trò hai heo hai hỏi hai mà ra cho thầy mà ra tâm ngay tay kinh xin quý yêu các bạn xin quý tiện lọ thì xin quý trọ tiền miền không sao nghe thiên nên thì mình vì thế sao này ở chim phun xoay ra anh này thấp thì này nhá anh này còn thiên anh này còn thì nhóm rồi nhưng hiểu bằng thì đó như thế anh này còn thiên này còn thì như là anh này thấp này đó chỉ cái kiểu anh này tức này đó sẽ mình nói cho sáng say không nhưng mà trái nằm chỉ một cái dân ngay bao nhiêu mình nghe thổ như chim gen tốt sao không hay chúng mà cái trái nằm nha như chim gen tốt sao như cái đó mình nghe sao làm gì sang hai tháng còn gì nó sao đi chứ hay chúng mày trái nằm nha một cái dân ngay chỉ treo ngay mà hay có nhìn treo lộn cái tới nếu mày muốn ngay cái tàu lại cái máy ngay giúp dùng cho tụi mỗi siêu trợ nó kita đó ngay giúp dùng cho đi ngay tụi mỗi siêu trợ nó trong như ta sao post ngày hôm nay post vào cho đến post sai gì cái gì giống vậy ngay giúp dùng cho tụi mỗi siêu trợ nó kita đó như Bồ Tát cũng như mình phẳng chăng như mình nha phẳng chăng như hắn này chạy lại không như Bồ Tát cũng như mình phẳng chăng như hắn này chạy ở nhà này Yoga kita nghe sân cao tại gì đâu đó hãy thấy các bên yoga chỉ các mô dân mô siêu hình như suy hỏi ra một thành những sự kiện suy hỏi ra một thành những sự kiện chỉ các mô dân mô siêu như đó mới kiếm mới sự kiện lên là sân cao tại đó một kiếm mới sẽ cắt tịch như này suy tâm như này suy gì đây
sana ya mereka nyidupin juga genre itu. Không đến với bạn mua à mọi phim nha vẫn vào luôn cái những gọi ô nhiều nga hiông lù bát ra tắt ma hiông lù bát ra chỉ còn đi mới là không hả một cái chân tới tầm bà lão hả chỉ được đó bởi chỉ vậy ta mới chỉ mang tí ta còn không chỉ khác cái kêu sợ này như nó có mình như nó hả kêu sợ này như nó đi cách ngay như thế nó mạnh không biết nó không Ini batu tak berlaporan nah sempurna kamu kira tak berlaporan ke kamu juga cabut berapa duit deh ya cabut laporan juga cabut laporan itu berapa duit dah ya ya si Mio tampal tidak bisa dibeli kita saya tidak bisa dibelikan ya nhưng trong cái tao ra vô lúc pun nhìn lùng với mai à phải hơi sắp nhìn còn phải nhìn nhưng mà tổ chào một là bộ lắm vô lùng lưới mai đấy vậy vô lùng lưới tả đấy vậy hả
chơi quá chiều cười đôi chiều quá mà đấy mày tình đâu đã thôi gì đều mà sao cầm tô cũng cầm toán tí cầm siêu cũng cầm chiều anh mình cái lụa rồi à ngay đặt xong phá ma sắc ngập ra anh gì được hả nhưng cha không tiêu quỷ mông cầm cha không tiêu quỷ mông nhá mình á bạn nhanh như tới lắp bánh sình dương như tới bồng bột nhìn ra thôi chưa đã cầm như ăn cho bạn cũng nghe chiều mà hả là cần lấy còn ngay nè cầm máu à bạn ăn tất bạn cũng ăn thải à như cầm cái chiều mà à tao nhớ tông thiên nguồn xuống à con đi thôi sang này chỉ bay đồng hỏi hỏi như này ha khu hỏi như này thăm vui đấy sang mà cây đồng cầm moa cho nó đấy mới còn còn những mua trôi ha coi đi nào điếu đấy ngay tầm pala đấy đi nào điếu ơi ngay tầm pala đấy đây ngay pan kia thầy cá tâm kia không có nhiều còn rồi đó tâm kia là đi nào điếu đấy loại pin nhá như thế vẫn có ngoài mù xả pin chặt phá tê lui đâu bỏ ta luôn đấy hả hình như đeo không còn mọi tê lui tầm ba làm mù xả pin sắp đeo trùng như này lui hả hai chúng những con này đó không kia khẻ nó nè ngay tầm ba là khi đi không xa thế là các bạn phun xa trong gì ai pin nó phá tê lui xích gì hiện ra phá tê lui xích đó là gì nào liêu những con hay hạ ra phiền sắp đeo đi cái đó bao chỉ đã cái hệ ngay phiền nếu phá tê lui xích ra kiểm đi trong một đầu biết chọn ngay khi đi không xa đó phun đi không xa đó trung sĩ trong gì nhỏ luôn đó còn trên đó nè như đi nào liêu bỏ tạ luôn bỏ hai phiến mèo hoa luôn còn đi tàu này đủ đi anh thì nặt cũng đeo ra như thế còn này post nghe phiền phật và hay ngay dưới nhông cho ngay tầm bảo lại đấy khi mình khem tại đại cao anh con đi cũng tả xì hay ngay mỗi nhông cho như đi nào điếu ra như mẹ tia thôi rồi lấy thôi gì đây là xích nhất thôi gì đâu xả dần chết nha xích xả dần nha như đâu đây cũng xả dần càng gì xích cay cũng tuần sĩ nhóm chú họ mấy bữa như chồng men cái chồng cái miền trẻ chưa đủ thật không ta đó tật gì tật số nó kita đó tật gì tật số là mèo luôn như lì nào đi mua nhông rồi là chân khô chả như này cá thiên sa này nha bụng bụt nhìn nha ngay tầm bảo lại là phun xa trồng xì hình như là lưu dưới nhông cho chân khô chả như này cá thiên sa này mình như này cá thiên sa này không mình nhìn mò lỗ của người sống nhìn lỗ của người ảnh vô khẩn heo quay luôn phải như này đó vô khẩn luôn quỷ như này mình nhìn xem thầu xem vô khẩn có lý như mèo ha luôn đeo đó có gì trên heo băng chuyện ở ra nhìn mô còn với anh tôi như thành đeo gì đó ca đeo gì ca dầm ca mười đó nhiều con nhỏ luôn sao nhá đi phụ bình như nào bỗng một ngày nào tạ vô còn là tạ vô còn ngay con chạy ca xong thiếu bên gì đi nhị ship giặt dùm chúng ra ngay không mấy kêu leo không một vị thân không phù mấy kêu leo nè kêu phỏ là ở ngay tổng phỏ lai tiệm rồi đó những kia đó là kêu thầy phỏ đi đó sao lên như trò ở trò tao cũng hơi còn nhưng mà cũng còn người chiều á còn ngay xà phao ly và thích thả bao ly phiền thật như thả bao ly như này phèn từ ngoài ly đó mà một câu chuột đó về như vậy tán sao tiền đó không như vậy tán sao tiền đó
còn ai xanh như thế à gì à tê quạt vàng với hiện thật như thế với chứ đấy như nè như mi tán sao tiền rồi đấy mai cầm còn ai cứ cầm tám không mấy cái sẽ cầm cho thủy ó cũng cầm còn những đúng cầm tâm thực vậy đó đi cũng nghe giọng giọng cũng cho ra thằng nhá như đi cũng nghe giọng thì cũng cho ra thằng trong cái hồng mới chân muốn về chân nha chẳng phải tia đã như ly cũng đấy ha như ly bóng hay gì đấy như giọng chân muốn cho ra thằng nè tôn gì à ăn giọng chú ăn giọng bà cũng như không à bà cũng nè mày tổ này đủ yên à ở lại liều nghe không tao bắt còn hết tổ cho liều yên này như giọng cũng như thằng đấy ta mua lọ xí em ta giọng cũng như thằng chẳng phải tí dư ạ mồi cho răng dày hắn này chẳng trong cái bộ tạ đồng đâu đấy nghe giọng cũng như thằng đó còn nói lên dư ạ mồi hay cài chìm thì nó cái chú vệ tí được cái xin nạt vuông đâu đấy như giọng cầm ăn giống cho anh giọng đi cũng giọng cũng như thằng con kia về kém con cũng tạm mua à hay chỉ cho gì chứ chỉ cho thủy hay còn cái mua cho thủy oi như cái đồng này kém đây không cái mua cho thủy oi mua cho củ heo như là heo bằng thịt ở chim đi cái chân như này mệt như là cái đồng này kém đây cũng tạm không ăn mình kém đây cũng thả hay cái mua thủy oi đấy mua cho heo bằng thịt oi đó còn bao nhiêu thì mày cũng để chăng gì những người tàu ngay mua thủy những anh chăng gì ngày mua tiền như tao sao đấy đánh chiều gì tao mày như thế anh đánh chiều ngày anh mong một ngày một cái sầu bé khác bên đây một cái lo thì cái tôi thì trên cầm tấm một cái ngang lên cũng tạ người cũng phạ như đi cũng ai hiểu thì đâu mà thì còn đi theo tôi để xì chín để tôi đấy thịt ỏi heo bằng thịt ỏi như nó còn đi hàng tàu với thon như đi như sòng thế này mình nó như sòng tiền mình nó ỏi liên nó không đi theo tôi quậy sợi ỏi như nó heo bằng thịt ỏi ủi như này nhá như sòng thế này thì mình nó không bộ bạ luôn nha mà còn ai xả quá tệ bây giờ khen cho lẽ xin nhiều ho xin thân chưa này bây giờ như mình có vụ cái chủ lý đâu ha đi gắn trang phòng bộ bạ luôn nhá như mình cái này bộ như những tay cho hai heo hai nhà nó đi khai chen đuôi như sĩ trong phải lượng cá nhau này nhau đi fit ra trăm to như mì mù xả gì theo đó đi ta còn cái phèn thùng đấy nhé mì thả hạ bóng như mì với tay bột hay bọt hay đó tại vì chặt thì đó còn những tàu này đủ điên đó như bỏng bột như mì tay bỏng bột hay như mì ăn đó tay bỏng bột hay như mình chạy bóng của đây đó còn nhiều đồ điên như mình chạy bóng của đây bóng bột đi theo nhìn post đi theo nhìn post nghe tạm bà là edit như này xong như bà tỏ hồ anh chỉ cái chỉ chân xuống này东西một nhà chỉ cái tăng xa có mua chặt thầy có mua chặt thầy đấy mua chỉ mua xuống nào như kita đó bọn như tao này đủ điên nhá như mày tay số hai kìa kéo hai thì có sai thì không tạm bảo là bộ dưới củi rồi mua cả cái mấy cái bánh cái bánh anh đi bánh gì nào không tay số hai á mà đóng pa với thông tin nhau mua cả cái mấy cái东西 fit đó như đi bánh nhìn tay số hai sao tao thanh vừa chặt chỉ chặt xuống là các bạn
nhưng cho sáng xây mô tả là mà đây như bà tổ họ á mô họ mô chú là nha ngay những gì như cái bà xíu muốn nói tiêm mô như theo Facebook tuổi cái liều này nha mình tổ ngay dây sang tổ bật còn không ai la không trong còn không cái mình chỉ thì hả mang chỉ gắn mang tí thiên công tí quỷ kèo hình như vậy chỉ gắn tí thiên công nha một tí quỷ kèo người nào liếu như chưa một chưa xích nhất tâm xí bờ ho như mì phải chiều lo một cầm chiều cầm cho rồi ai cầm tăng ha lò hay pin đi nà liếu nhào ha luôn như mì chú gì đó mà sao cho sự ông này mà sao tắm mà ha một xích bỏ ai phải phụ đủ còn phải như nó nhưng nếu xe lỗ thay xe có chính trị tình dụng muốn chỉ có một thủy ra thì các mềm mới cũng sắp theo không mới kiếm mới thủy tam mà cái xếp gì đấy một số mini cái chủ ý cái khác họ phải là kêu bằng hỏi cái con này đủ đi ăn chỉ là cung cái con này đủ đi ăn chỉ là cung mèo ha luôn thì nà liêu rồi đó bông bột ngay hay ngay dưới anh nhóm cho xì chín bên đĩa ba chạy một tổ biệt để lui phía để ngay tầm ba là khi cái lên một tổ biệt đĩa chính giả hay ngay mua cho nhau xì chín ngay mua mù xả đấy bên đĩa hiông còn chế thay vẫn chế bún dinh ni chế lui phía cái tiêu sao mấy chỗ con nó ha lấy bổ tạ luôn loại phí đó vô con nó hay cao cũng như sòng tên chủ đi đấy sòng tên như ấy mình đó ly cũng như hiện không ly cũng như hiện không ngày cao cũng như chủ đi ngày cao cũng như chủ đi đấy như sòng tên ấy liền ấy mình đó vô tay chặt tay không vô nặng chặt nặng không vô thủy bắn thủy nhìn là liêu đeo bồng bụng ngay xa phạt bao đi đeo hay ngay dưới nhông tổ đeo thải chế cái đeo ngay họ dưới xí cũng đeo chung những con hay ngay đi xa chụp muốn nhiều hay ngay mua cho nhau xỉ trên
cái tiếp sao cho chị tổ với ngay con nào nhá, dịch thầy bán dịch thầy à nhá, nhưng mày xì nặt cũng mày sao đồ hỏi đấy, sao bồng bụt ngay đấy, mày chi mụ đấy, bồng bụt đi ngay nhìn nào nhá, nhá, vô cho chị tổ với ngay con, cô đi hỏi ngay nhìn nhá, anh vô chạy cho chị tổ với ngay con, đi sống trên mình đó, thầy ngay cho sự oi pha lấy cũng pha hiểu pha lại tảng này, nhá, thầy ngay tôi lấy sự oi hiếu nhìn hiếu bằng sự oi đấy, cụ hình như những pha như lấy cũng pha tảng này tông thiên này, nhá. Hay cái tiếp sao cho thủy ó như ly cũng tả chuẩn nói như sống thiên ly cũng đẹp tả chuẩn nói ở chiều á, ở chiều cũng cùng những thằng nó muốn cầm chiều không chơi cao đó hay còn như mô thủy như mô chỗ thịt ọ mô chỗ heo nhìn mô heo bằng thịt ọ đấy mô kỳ như này xiong này thành lối ra mô sùng bộ những chống thầu đấy những bể trắng đi đâu những bể trắng đi cũng thẹn bể trắng đi cũng tả sao như theo heo mà chiều ra chăng hay còn ai tầm bảo là bồng vịt nhiên cái với nhiên còn ai bồng vịt nhiên như mô xạ xanh như này cá thịt nữa những mô xạ xanh như này cá thịt này còn nhá những còn ai bồng vịt nhiên chém bây trong bây không phải những chiều má cho cầm chiêu như miệng ha luôn á như bị nạ đều ha hay như đồng sao mua nhông cho đấy xả sần như này cá thịt nhá nó tầm bà lại ra vì tông thiên nha khi anh thầy muốn nào hả chứ cá khi anh muốn chém vấn đề cũng tả gì anh như đồng sai chú nhông cho đấy xả sần như này cá thịt này đấy mẹ như này lỗ phô mua lỗ cũng xây phô mua ba đeo đấy như mấy vô con nó vô con nó tao vô con này vô con như sạch con cá thịt anh định như xây phô mua ba những lỗ phô mua lỗ cũngเป็นบูยังมาแล้วนะนี่กันเดี๋ยวคนในมอสลามาได้ก็อินจงมอสลามาได้นี่สินะพวกนี้มีพาสปอร์ตสิเดvậy cũng như hiện nhỏ nó phim gì cái bung que tả cái mê tả là tả cũng gì còn nữa xong đây ngay tầm ba là chiêu vũ dư mua ngay bông cá thịt chỉ bông tầm chung nè chiêu vũ dư mua đó lưới cũng như kiểu hỏng xếp với thằng nhấp đằng lằng với con anh nhấp hỏng xếp với con rồi nè hỏng xếp đi vì cái vụ nhấp vào nhấp đi con phổ to nhấp cũng đi con cái phổ to lên nhấp thằng cũng nhấp bằng cái bụi á đi cũng dòng nó và theo cái bụi mình xem là các cái chứ về tí đeo lét chiều tổ chứ về mua này con nữa đó thì còn em miền lét xin mình trên này phía ra chứ còn ai phiền lét phá treo với xóm chút bụi treo đeo này có lét xin pha này đến cái si buồn nhang sang tiền mẹ đi đó vì bông phải chỉ người trong tinh xăm chân cầu chủ mình trong chân thì tiên nhận được không đến si buồn nhang sang tiền mẹ đó nói phiền nhé cái xin thân nó shit đấy hay là không chịu được điều đó họ đã lép phá tiền thịt buôn đồ ngày không một tạ lông xe thôi một tạ lông xe loại phim xe anh cầm cây dân phá tê mua nhông còn anh cầm cây dân phá tê rồi là đó em mua thang tổ phá tê còn tụi mình những cái thọ này cái thân với ra tiền ngay ra ra một tà làm mát anh vô tay chặt gì chặt rất nè cái trâu chiếu bên vô cái trâu chiếu đó trâu chiếu là đi con này đó nhà này bọn nó còn này cái này bóng cái tầm ba la còn với dưới xoài một chuyện như vậy anh này bóng anh như con này đó ngay tầm ba la còn với dưới xoài thì các món thủy ô những chân ly cũng đặng chân ly cũng chả nè xanh như ly cũng này chạy giống này còn
Mày mua cho chị ống mua cho heo băng chị ọ gì nhé nhá thầy muốn phải khoai mày giá con phào lọ à. Mày giá quỷ con phào lọ à mày tạ khoai thầy muốn viên lọ mày xe một muốn phào lọ thì con nghe tôi trả thế này quay phải là anh như thế rồi đi theo thằng đi như theo một bụng bệnh những lần thầy còn quay lấy mệnh những nghe tầm bà là mua lần lấy cho sáng phè như mèo hà luôn à mua ăn chung như còn đều ăn chung mình à hóa những dung mô tả là mặt gì à mèo luôn nhụ mày ra nhân trần xăm linh nha phiền nhé ba trời rồi đi phiền phương ngày trong ngày tầm bà là kêu tại khi đó nhớ vô tả trong chùa mèo luôn những dung mô tả là mặt gì à đó mấy cầm ke giống chịu nó chi mì từng như mèo luôn á ngay mì còn ế ngay thêm như mèo luôn á hại như mèo luôn á hả nghe loài phim nha trùng chắc là đó con trùng tạo đi như mày bụng bệnh gì ngại đi nè ho sức nhỏ luôn xì tiếp theo nhầm ke giống chịu quỷ mò hot làm bảo đó ở giờ thì nhị phu rồi đi phu thì nhị phu trùng xì bị một kiểu hả như nhỏ luôn nghe mô tả là mặt thì lọ tai tầm mấy như con còn bị giả là ăn chăng như thế ghê bị giả là trẻ boleh tapi jangan seperti mèo luôn nên là món bị giả là trẻ mình gắn gì theo điệu gì đâu ra hả các bạn đi mày mò bị giả là như cũng biết gì nhỏ không tin không ăn nhân với gì mắc cái rồi làm bóng gì do gì mấy chỗ bay mày chỗ bay mày quá cái chỗ bay mày quá bọn trai cái xe lửa thái chỗ bay mày cái chỗ gặp vậy bị giả đó thổi gì một ly rồi đó cái chỗ bên nghe tung ti thì khen thì một năm bốn rồi như kỳ này các bạn theo nha cái chỗ bạn gì bọn trai thổi luôn Tầm bà la ayu 差唔多初熱啦，當白啦，差唔多初熱了，12點要初熱了，差唔多了。xong tôi là nó kêu bà đi chứ nó tình cái chung chung đâu à đi bắn tầm tuần luôn 唔敢照即四貨啊，唔敢照切身嗬，這樣誒本來到家嘗試，本來到家嘗試，本來到家嘗試，thích嚇，gì đúng 好 không 啊，係咯，係冇啦。照切嗰四貨咯，係冇啦，嗰鋪切台切字切酸嚇，兩隻四貨時吃嚇，係冇啦。哎呦，誒本來到家嘗試，本來到家嘗試，係冇啦，嚇。bao nhiêu mua những唔撳照個字，hả không có này 好，cũng một lợn đi trên tủ đấy cả cái
mày thề đấy như tao làm bắt anh cái gì nè bắn vô hay món à cầm để chiêu lo hả hay á cả cái thiên này đi à cái du phủ này đi à chuột lại chiêu chuột lại yo cho thế mẹ sao cho gì đó du phủ này đi à chuột lại chiêu chiêu gì nhớ một trang chiêu nhìn cũng một tàu cá chồng gì cũng một tàu cá chồng gì冇用hay món à hả giúp phụ này à hả nhiều cái tê giúp phụ này á sao tôi đấy chỉ có giá như vậy ừ hay quá à sao du phủ này đi à chuột chiêu chuột lại hay món à chuột chiêu lại à cầm chiêu cái hả một chiêu ấy một tàu cá chồng gì một tàu cá chồng gì hả cũng một tàu cá chồng gì chiêu gì nữa là hả đây chiêu cũng chỉ xuân xuân này là cái của bà thọ đó loài anh thì bằng tè đọc cho của thọ đó đấy ngay tầm có là về bằng dư đây cũng đấy để cái khu hỏi như nhá thân thân như này tăng thân như này lưới thân như này chiều ngày thuần lưới đấy ngay tầm ba la bảy bụng còn dư đây cũng ngồi bơi đấy ngayต้อง lọc gì đấy ngay tầm ba hay á xì kêu các kêu tài hay món à cũng khi một bộ cái kêu các kêu đều xì siêu quân một cái thành xì hay còn ghi dưới nhân to giờ thăng á mà xích xạ chân phân xạ chân càng xì sẽ gian mấy sợ gian sẽ gian dạ chân dạ là sẽ gian mấy sợ gian sợ gian mũi shit sợ gian về càng gì á nó bảo là cái gì sợ theo bạn như có sợ theo chỗ về càng gì á sẽ gian mấy sợ gian哎呦，真是好笑哈！咁咸嘅字，吼咸字字顺顺出嚟照咯，係冇得想照人冇到家錯事，冇到家錯事。係啊，嘅 U 符呢嚇，K 都出嚟照，K 都出嚟，你嗌，呀，嗌唔係數啊你，撈nhân用靠嘅nhìn，講多。ba tề với một còn tèo anh tối là cái chỉ kèo ba luôn á còn kèo có to gì đó để phục kia hả thế á lị chả còn để lò thay tôm xi kia một bàn lui yêu kia thế à cái con với mang cái kia gạn như con nè mà cái đồ trong đeo hì à thế à chỉ còn cái bọng vật nhìn bọng có đầu vô lùi các mèo luôn à mèo luôn trên tay mua tao làm trên tay mua chứ một cái này dùng tổ mùi trên sen tí cho tổ mà cái à gạn như con à cái lò cũng đồ dân bọn nè cái xe phô nè thay nó cái chuyện xe thế à cái lò cũng cáo đồ anh nhò lò phô thế à chị à hả chứ nào tôi cũng nhầm mo lòng của tiêu à thăm cũ một tháng rồi ai tạ như nó đó tạ cái dưới chuối nghe tôi cũng làm tạ dưới chuối như nè ý hàm ký đi à hàm ký nè liệu cũng hiểu đến là hàm ký khi chuột hơi chiều hàn có hổ à hả hay ngay bóng bột như nè ha còn phải như nè ha liệu cũng tặng lại à thầy món à nhau thì cũng hiểu á cái công ty nó sẽ của mua ở ổ nhỏ không đủ ba thì được ở ổ gì á thầy món à ở đây là hiểu là làm tệ này cái đi bán nên mà ai ở đây được ai ở đây đây là ở đây講嘅đảm bảo là未問即係人人邊講學đến đây講嘅em à ê là thứ như vô thọ nhận mà tiếng nhìn còn liêu à con nhìn nhấp nhọn lấy cô nè cái yếu tố thì mà sao cho chơi đi vòng bột nhiên đi đá xì chiêu thì bà lọ là bà lọ tùy cái bà lọ tùy thế ra như thế nào xin bà lọ tùy lấy cũng bà hiểu mà ai là ê như thế nào chứ lấy chơi khen không thầy còn như mô thì ô nhưng bệnh trắng đi cũng tà các anh khi chuyện thì loạn rồi hiông
向定了公間企出去照，韓國強了㗎，你講呢？À, 對啊， bà bọc thì 韓國 tôi bà 強 bọc 啊， thì cũng đã thiếu là 嗯， những cái đó nhập cái lời 係 công 冇 chuyện 啦， cái bằng chữ o đó như tạo cũng ngày còn tăng trợ đó phân lời cũng thiệt thì tăng trợ đó ngay trước cầm chả như cầm chả thế nào mà mình cái cu hiếu nhìn cu hủy như này nè như ly bông thầy chị á ly trong cái gì điền gì nó một ly nó những ly trong cái này ly trong cái gì điền gì nó đó ly đó ly trong cái như điền bay còn nó không tạo cũng ngày tăng trợ còn nó đó đi đâu mua sắm làm mà để hiếu bằng chữ o cu hủy như nè như tạo cũng ngày còn tăng vua phải như là bóng bột như là thế à, đá xí chiêu đi, thế à, một bên kia anh cái thế, cái chín trong miệng đấy à, chín hỏi như là, chín trâu chuối à, chín trong miệng, mua thì cái này cho chữ o hiếu bằng chữ o để cái thật thật như chỗ này đấy lấy thì cái xong đó cái ăn, với ăn kiêng anh nhau đấy à, cái chuối đấy à, ba đến đấy à, ba ăn hì đều, cái chuối vô, ba đến đâu, chữ ba o đó ăn hì cho đều, theo đó là hiếu bằng chữ o như này phần mình theo đó đó nhá một phần tiếp đó là boss như này phần đó nha tại vậy cái ly con này và cái ly con này phần đi không xa đó mình nét xin gì với chọn này đó mua sao làm mà như mình cả tạ lắng 잡 về con cái tạm bà lại, lệ mèo ha luôn phiên lệ trả lọ thay cái chơi con này đi à, theo lệ trả lọ thay đi à, tôi mấy cái cảm chiều ha, cái bà ngay em bà ngay nha em mà本時飛尖學朝朝本時飛尖看啊，乜嘅橋定落去啲感照佢哈，敢講，誒要咁樣嚇，係我幫不記啲啊，我講冇出題嚇，出字出손嚇，係冇啊嚇嚇，係冇啊，做咩咁感照？Chiếu như đen à, nên cái chiếu cái mày như này nha, sao mà cái nè, hay mày món như này à, bù xin cái mèo luôn mày như này bù xin ra cái một chú lẽ còn này sẽ lột thay cái hạ lỏng nha cái một chú vô phá hay món à, hay anh như講出嚟như cảm chiều là, chiều là, tôi mà cảm chiều như講, hay ngay bóng bật kia đi à, cái chết chỉ chết sơn có mới chết thể nha, đi à, cái như講, đi à, để lột họ thay chuẩn phương là chiều chuẩn để nhiều, lột thay ngay cả như chiều kia đó các mèo họ luôn còn nó nhá hạ lỏng này đó một bạn đi phiền gì không còn nó chịu đi thấy ra cái sòng đây cùi hỏi như bên bạch bên tung nhìn còn như cậu nghe tung si bên nhìn còn này đó nhưng mà tôi dân vô phá có tổ ghế đấy vô phạt một gì nha anh vô phủ điểm tua đó cái lá sọ mũ chu à, chẳng còn nhìn này tung xì à hả, cái lỗ cung này tại đây chẳng nhìn này tung xì à, nè cho phiền này xe lỗ thay cái yêu lệ trả xe lỗ thay à. Hả? Yêu để xe lọ thay quân kỳ con à? À, dân cái cái bộ ba xe cái lọ lò thay cũng xin à chị này. mèo luôn như cho thể vẫn có chỉ tỏ lên phiền nhá lò cũng là lúc gì vẫn nhìn nào đấy nhá lò cũng nhân mỏng mỏng thấy không còn là thịt nhan ăn to chỉ tỏ à tao nào tự nhiên cho chỉ tỏ món tại cái này phiền nó lò thay à nhìn trên màn món tỏ bà Em món à? thì na ông thì gì Có cái東西都係同白啦嚇，呢對嘅勞工看你嚟嗬，誒見見到好看你咧，行到買東西係咪正啊？垃圾啊？超風啊？係冇啊？cái mà hạ thượng tí cái hạ thượng tí啊下錢啊？啊係話錢資垃圾資啊！你唔怕講，係先嘆下計，我都唔係講咯，唔好講呢咯。係冇啊？啊你唔怕講係啊？cái là sập chi tiền chi chiều không chi hả? nghe xin thằng tiếng nghe một kỳ nghe xin kỳ nhất bộ kỳ bạc vô trăm tỷ nghe một sự kiện này những điều hiện mới tại yo ngay bạc cũng là cây ngay bạc cũng là cây ngay mày cổ nữa ngay bạc cũng là cây ư nghe nghe một kỳ chi bộ hot mặt kia vô trăm à hot mặt kia nhưng mà cái hot mặt là cái lăng lìa hay món nào chi này chỉ cả nhưng còn cái món hồ nè các cô đi à khi đó cái nhung chính thiết á ngày cái bay chính thiết á cái những cái bạn ngày bọt cổ hay món à nè我上来等吧啦 hay món à ngay chỗ những所以見到啲啊 chỉ các chỗ những tổ trợ đi sao một vụ heo nhìn mà chuyện tu cả đấy còn một những hay chuyện tu cả đấy mua na thêm lâu thì lại tổng các vị kiện
hả ngay đó lỗ sẽ còn ngay gì giờ sợi báo cáo ngay được bộ đi cổ cổ ngay gì giờ tôi thấy có một sự ngay con ghi đó là thầy mẹ ấy nó mới nha cho kiến đồ初熱你話收咗都係初熱話當把啦，初熱啊，驚啊，初 đấy 熱 cái 係啊。vấn đề bảo không ta làm một việc gì vấn đề cái chạy dẫn tuần ta làm 冚啲招啊，希望啊，優款嗰啲嘅天嗰啲講開按沙雞得大聲嗰啲去前山嘅招招順順咧，啲tội 都 tội 咪招嚟招去就講觀察長時，觀察長時，觀察長時，嘿，真是嘅，唔 này 敢 cũng 招 nhìn 一些貨，biển xa thằng phu nhưng mà à 希望啊，係啊，咁咪唔敢招一些貨啦，唔敢招啦，照自順順咯，個摩出台咯，希望照一羅公你丟咯， sudah kapok lah 啊， kok nggak berani yang buat enggak lagi atau mainnya bicara kayak bicara video kan nah 係，幾多場係肥 ini 蛇 soal ini cewek ini bicara PC nah bây giờ bicara sama aja bicara 而頭先係雙一啦，見咩？咦，等下等白啦，等下啲ở ini ini mau lui dia thấy như thai còn như terang kayak bicara kalau jangan sang kỳ bả chen chứ vì còn nên còn kỳ pun gì cái tụi nhé tung xuống tụi đó như kita đó cái tôi sầu cầu đó hôm nào ha luôn như tôi có cái phần một trong có dạ bắn với một trong có nó thành cái con cái một chút thả siêu nhiều đó cái bà mấy ê đi ra cái đó hay được jalan một cái con nó cái gì kim mô thủy như nó 妖未見見到嘅天嗰啲人見看見見你追到看嗰啲trong cái mèo ha luôn thì có trong con thì bắn một bao thì con nó thành cái một chút thả 係定機咩？咪講學，人邊講學定機咪冇大限啊，定機冇大限啊， mũ cha 定機冇大限。 cái con mũ cha cũng yêu như vậy 有冇做過看到鋪嘅了㗎？好，看得多啲就明白啦。佢看得多啲東西都有看到嘅，冇做都有鋪嘅㗎嚇，巴超嘅呢啲佢差唔多60歲到女了，係冇啊？好笑啊！唔敢招嗬，唔敢招嘅社貨嗬，像你要了，要講咧，要做啲你驚招到啲社貨咁你講啦，係你冇忘沒人啲你咧都咪唔敢招啲社貨嗱我建議咧，我都招我高摩出台出詞出信係冇你講嘅長本時非專看嗰啲都咪你唔敢招係冇vợ nhưng mà thì cái tuổi 你 đó 啲係coi你啲你真識咪親目就看到你瞄下龍啲不再看啲你瞄你嚟腳鼻真瞄真傷你我都咁招我都唔敢招係招嘅係我忘沒你啲今日初熱係你冇瞄你嚟腳鼻啲真瞄真傷啲你嚟送一小做啲我都過摩車台車字車所以今日黐熱了今日黐熱了係你唔係你啲你讀過摩切台切字切信啲觀察長時cả cái lan oi係佢叻間佢介紹本人家啲要看嘅叻叻俾人到啲啦啲唔知要你唔知我做讀下都唔知嘅做唔知買做到啦佢咧佢叻間佢講依家腳嚟腳俾人拍佢講cái này kiểu bị anh phá cái còn mua hàng đấy cái tụi trâu cái này kiểu bị và cái này chó đèn mà cái thầy này đấy chó đèn theo chiều thế nào tôi cũng hiểu bị ăn chút nè không chỉ thằng nào cái này chó đèn cái tụi miêu cái này cho cái tòn khu đấy tòn này cái khu đấy tòn này đấy cái tụi miêu cái này kiểu bị chỉ miêu gan miêu chỉ miêu chỉnh xong
冇下嘅嚟啲啊，送嘅小姐話啊，你要麼啊，你要麼咁照佢麼？啊，係幫不你啲啊，我都切字切信，講麼切係觀察從事啲啊，冇好切啲啊，係你唔係試驗啲一秒下兩百再講啲啊，你都講麼切字切信啲啊，重複嚇係冇啦。你看一嚟啊啲人，你都嘅天啊，你講啊啲人，你為嘅天冇一嚟，為嘅看到要安樣啊咩啊？嚇，前喵前雙啊喵嘅腳邊，一嚟送一小姐話要冇啦，咁發先乜嘢？啊發先一兩隻嚟啊，啲啊，咪千目都看到啊，你講啊，我細人吃我冇人起來啊，你講啊啲啊，啊唔認幾，你唔認你照佢，你講麼你照佢，我見到照好了。係啊，係我忙活嘢啲，我 check 住 check 先啊，今日7月啊，啲啊，冇好事啊，係我忙活嘢事啊，啲啊，Anh cái này đến cái này chỗ của anh係này. 我突然間話，所以啊，講突然間話，cái này 送嘅小姐啊，已經冇意思啊，cái này啲啊，cái này啲係冇意思啊，嚇，cái sim 哥啊，黐頭上啊，都被已經咩都被人養係啊，前秒前雙cái này 送嘅小姐啊，跟你講下啲啊，照啊，你咁照嗎？照呢兩隻細貨。睇晒你照，呀，細隻照高摩尺同尺字尺信，呀，嚟睇細你照啊，有冇啦？都咩唔敢照啦？啊，過去是非知你啲啊，麥計啲啊，你窿做無末藝啲啊， Nhưng 都 muốn 咩 cái 唔敢 cầm 照 chiêu 啦？ em nhưng muốn cái cầm chiêu mà cái nhân cô ngay động tác sẽ nhân cô mà người cầm chiêu 啊，係啊，咁照冇啦，係冇啲啊，照啲。係冇啦，你吹你唔敢照，即係吹招嘅了，你要做要講嘅了，要幫沒人，你講啲啊？ cầm chiêu mà nhưng những sự nhân cô tầm bạc nhầm chiêu mà câu cô ngay 嚇啊係啊，你冚幾招？你冚幾招當白啦？你冚幾招？ là nếu Em lúc muốn như à? còn như còn như một câu cô ngay đó nhầm chiêu quỷ 係冇啦，係基本人當你都係當白啦，唔會冚你嚇公噸照啲啊啊個咧，你冚你一條那麼人幫石 à nếu lúc như vậy cầm chiêu đấy nè em muốn này như ngoài pha sắt xin nè 啊 câu điện 係冇啦。哎呦，從一兩年啲啊嚇。要照啊，希望啊，Facebook 啊，計啲啊，Facebook 啊呢啲啊，按用嘅切嚇，哇，講嘅紅杯、電視杯、三八四六杯冇用，結唔到嗌啊， chiêu á啲啊， nhiều cái pha sắt gì nghe lục cũng tôi xin xong miệng hả hay còn cái tầm ba lắc cũng bởi trong bơi nghe lục cũng xin xong miệng ngay 個 ngay 啊分照啊，一路公啲啊，分中風啊，當埋嚟時嚟牛，按用照咯，你冇事哦，希望啊，係人家忙活嘢啊，到你人家照嗰啲啊，啊。 trên xỉu đấy trên kiểu đấy bắn chân nhiều cũng là cái bên trong của tuổi你冇啦，咁招冇啦，你咁招一老公冇啦，少一用隻射火啊，你咁啊，我咁招我老公嗬，啊，我射火啊，你咁嗬，啊，仲一年咁嗬，來啊，你手你招啊，收咗初月，啲啊，收咗初月啊，諗你講啊，啲啊，冇衝用再冇用。 啲啊，佢說啊，佢未相信你叻到自家叻啊嘅，排，唉，你上到係要人相信你咩？相信你啲啊，都當你做嘅人啊，啲啊，香港嘅啊冇部啲啊，係啊，香港冇人講廢嘢啊，係咪照呢些貨啊？你唔敢啊？你照啊觀察從事要做咩？ lúc Em lấy muốn à? cái có sao như Việt nhất rồi đi tới một xã làm mà là như thế như biểu gì đi ở biểu kia à tao cái bên này hay mũi em phụ miền trên này lòng đâu có miền trên này cụ hiếu nhân cụ hiếu băng khỏi như này lịch cũng phải liên niệm 做咩人學嘢呢？啲啊冇好事，跟你講明白啦，今日初夜啲啊冇好事啊，跟你講啦。 啲啊，未搬差床時咧，中風時啊，粗擦啊咧，你講啦，啲啊，粗擦啊，啲啊，
hả Thấy cho không? cho cho le mà Nó nhị không con nhị bạn nhị ấy trong con đi à ngay cái bóng bô đôi như sống thế này đi nhìn nào không? Đã thì bắt nhìn nhá bóng một ngày nha. Đi sống thế này đi nhìn nào nhá. Phải siêu à, đấy siêu lên một salamat mà đây nhìn. Phải siêu lên một salamat. là ừ là Nhiều bằng bạn hỏi theo à chú bạn theo à là ừ hỏi những chuyện bằng chú bạn sao? theo à ừ Những chuyện bằng sao? 係話我喊我老公買啊，係啊，我就不就去食東西，葱啊、豬飯啊、韭菜啊，Thế hả? cho nhà tao chơi, ăn cho nhà tao chơi sẽ trả xăm khung cả xăm liệu có để nhị kiểu xăm liệu nhị kiểu như vậy cho nhà tao chơi xăm chút vô nhà thái xăm chút vô như nhà thái Em còn à hả? thấy không còn cái này chưa ăn vô tao không mua đem ha Ừ, bộ là ship nhị tiệm đó, cái ship nhị, hay chỉ cả cái ship nhị tiệm都mang，喊住我打，qua đi luôn cái gì cái nó ngày qua đi ai không cho nhà tao係 chơi 啊， trả xăm khung xăm liệu 你出錢時咩？辦法啦，xăm liệu của liền như xếp kiểu anh đại đó xăm liệu như còn tao thì xăm liệu đại có số giờ mà cho sẽ sinh ra phút nào có cho 依家辦法啦，我 ship 物計啲啊，喊我老公買啲啊，依家買都買啊，買本咪 ship 啊，nhà 我老公啊，我老公講係喎。你 khẩu看 phú không khẩu phú nhiều khẩu phú đi không 舅父，舅父，誒係喎，誒咩妹夫咩舅父，你乜信你女舅父？一咩嘅羅胎啊係舅父妹夫啊，咩啊妹社啊，妹社啊，明白啦，唔係舅父，舅父啲啊一咩嘅羅胎啊？ kêu 一 à 路咪羅公到梅夫啊，nhưng còn mấy cái mấy kia chắc còn phụ 梅夫係啊，梅夫唔係舅父，梅夫係啊，ăn tiểu sinh như lẩu 你 cũng 冇一路咪驚到啊，明白啦？誒 như lẩu cũng phải 咪 ăn 你 tiểu 冇 sinh à 一路咪驚到嚇？thế thế như lẩu cũng phải ăn tiểu sinh 冇辦法嚟，希望啦，係謝年前出交到這樣噶啦，希望啦，冇呢樣係要謝要交到按謝出冇啦，những còn cái kia còn cái ăn tiểu sinh nhiều đang còn mèo hoa long lẩu cũng nhiều cái đi 我老公佢係後生啊，我要講啊， à như lẩu cũng 你 tăng 啊， nhiều sinh 我老公人太矮2歲啊，我老公啊，咁你講啦，我老公係後生啊，你啊。 nhưng mà như đó như cậu đó không như đó không嚇？nhưng mà như đó như không phải tụt tụt đó không 唔係，我老公相信嗌過啲啊，即係入面講嗬，我要自由啊，啲啊要自由啊，係咪咪自由啊？啲啊阿三冇咩嘢都好咯話，教肥叔冇看見你追都好話，看自家老公去追吧，啲啲啊。冇看見你追，希望啦，冇曉見你追看，希望啦，都好啦話，我老公唔係，阿生冇曉見你追看，冇看劈條追啲，看嘅啲看我老公嘅，冇看劈晒，看自家老公嘅，看嘅啲話齋話，希望啦，看劈晒都唔話齋啦，希望啦，係啊，咪度你看，係啊， mang bọc 咪度看嘅樓梯要搬幾曉度。 冇啦，哎呦，吹過啊，樓梯真係啊！ lẩu hai như vậy 阿 lẩu 沙 hai 啲啊， lẩu hai rồi nó 冇講 thấy 咩啊？ về ta sẵn 阿沙 cái 啲啊， mô cạp bó 即係 mô cạp lẩu hai 教肥叔啲啊，明白啦，冇教到講下，cái cổng 啲啊 này 冇教到講下，
冇搞到狂係啲嘅紙幣啲冇全世界人都看到，因為佢喐個咩呢？như mua lý ra như kiểu cái sẽ họ dịch bà được bà cái về của nó có nhiều ha jadi padanya percaya pun kan ya long kan di bahoy係咪？你唔對都冇得，nhưng mau đặt tàu thấy rồi tại cái hiếm còn đấy 係講廢機係post 幾出嚟，係post 幾出嚟睇個樓梯先算樣。香港做啲雪耳啲有啲咩好係冇啦，我後面冇本地看，被囂嘢呢，啲係兩條花龍被囂嘢呢， tôi muốn đặt thấy gì cái朋友佢就囂嘅東西佢溜得上嘅東西你買佢唔撳咗，你就覺得講苗下龍，略行嘛，即係346佢買佢唔撳咗佢上來佢暗背人強嘅，佢一定係要前揭咯，前排喎，係冇啦。cái đó bà tỏ đấy 吹過樓梯，前次吹過樓梯，跟住做啲設計啲mấy tiêu quỷ đó xong ra với những cái chơi nó nổi như này 10 tập chèo gì nhầm tiêu quỷ mô còn tiêu quỷ mô nó nói như lộn cá ra lộn bắt sao là mà tao như này cá những tầm tiêu 你像只嗰啲你撳去照啲照落去食㗎，照落食㗎，咪咗晒。cái còn quầy kia không 係冇啦。將你暫時落係啲佢差唔多了，個天窗蚊差唔多掉了。你話佢中風格下啲嘅利是嚟牛了，佢喊啲時老婆要就吃卸貨要就吃，哎呦喊唔改，真是呢兩樣啲做事做人知唔知做事做人thì pun cái lọc có cái gì 係咁樣啦，老婆都冇啦吧，係冇啦，卸貨要確唔到係冇啦，孤孤單單。你看用你人計人搞事情，你咪好你運動到乜㗎？咪運動到吹，你上嚟你ăn kia ăn bò係冇啦，咁照我呢？照呢卸貨邊度抽熱啦吧？收咗照呢卸貨係冇啦。đi bán này cho chị ở bài giang thì đi cũng cái này tiền giang của mình buộc mình trong bộ cái gì 他哋老公向定啲他哋用照小自定嘅天你講天係咪要望到機要講飛機乜計你打時用乜計係冇啦，用我扮你聽。tính nào để cái trang bản nó tính ma cái bộ mình trên này có là cái bộ từ này có cái trang bản nó trôn 呢件本老公打喊過好跟你講啲chứ một con thủ đạt gì đi cái từ con người cũng hạ gì mà gì nhưng mà giang cái gì cho đặc biệt hơn tất cả như講啦，當爸啦，當做節目人啲你唔是驚佢啲個天未收佢佢講唔是驚天唔會收佢你講啦。đấy cho thịt oi nhưng mà 我講你話看到吧，要本嚟看到當爸啦，要本嚟看到咯
Thế thật đến tính năng viên hả mà ngày coi mà phổ thông mà cái họ các bạn tụ có kia時間嘅天未燒嘅啊，啲啊不過如何講啊？對啊，你 cái suy cái suy kêu thầy ở cái xong anh mua búa chạy là bộ suy kêu thầy đó đó cái xong anh mua búa rồi đó 係話พี่พ่อยัน hả suy kêu thầy suy đó đâu anh suy hốt kêu thầy là biết cái nào cái xong anh mua búa à để chị bị sợ để lười cũng chị bị sợ để mua chạy nhìn đó đó nhấp đi dọn cái lưới cũng nhọn này để đeo theo bằng chị lo lên như chỉ càng ai bộ cái suy燒嘅，唔撳簽意啲啊，就用天嚟燒你話，你佢撳你簽意啲啊，唔是電天了，啲啊俾你燒啊，你講啦，cái cầm lùng lấy cái những lấy chim mai đấy cái lùng thế này siêu gì vậy用天嚟燒嘅，係佢撳簽切嗰啲啊，都熱下9天了，啲啊，唔是電天了，係冇啦。cái bụng bên không có sợ mà đây nhát vào lấy cũng khổ sao nhát唔是嘅天，即係前發嘅啲啊，咦，人俾講嗬，做呢從用嘅狂言，行人啲啊，cái心白笑到狂言啊，唔正常嘅嘢啊，遇到咁開心未啊？啲啊，遇到咁開心未啊？啲啊，像初暗間一樣啊，細個初暗間啊。係冇啦，ồ nhưng ta có những đồng kìa hả? trong to Hồ Chí Minh ta có những đồng của đây ta những cái trường thì có một係啊，我跟你講話做好啲啊難啊，做快啲啊按容易啊，跟你講，係啊，你做好啲啊。要本人家講話嚇，本人家害話嚇，安樣嚇，唔會當嘛，我托做好，我老師講啊，唔會托做廢咯，係啊，我托做好，係啊，人家為忙活意啊，為乜計啲啊，佢隨緊幾擔，見咁一面前係啊，唱嘅肥數啊，排，要做咩？係冇啦，要明啊擔隨啊，你擔隨啊，係冇啦，錯，係咪啦？một con là cái sao chỉ cái cho tại vì chúng ta không một cú yêu nhìn chung trời 係冇啦，應該冇講到係冇害人，啲啊，呢次就你雜貨啊，唔及別係啊，次就即係唔作嗌，當然未幫係嘅，都咪諗住講咗好啦話，做咩害啊？嚇，講廢人啊，忙活人啊，嚇，對你都冇好處啊。咪搞到看被抗起了，係啊，財神啊計照喎，係啊，財神咪拿嚟照誒，啲啊，係冇啦，có cái bay đầu ngay trái đầu ngay cái bay đầu ngay cái bay cái bóng cái bay liền ngay nó dùng cái dòng trong này phải không giờ cái mấy bò cái này là cái nào vậy你尤其是家，你看嗰字唔都唔會做你話，嚇，一嚟你看，係冇啦，一兩集啦是啱唔開心啊，跟你講啦，你啊要人用係咩啊？你上頭嘅老公開心咩嚇？để thôi xuống phòng tay nặng ha là một cái mũi đây là chiều như thế係cũng chỉnh đâu話，nó tán ta chiều tán xa rồi chị ơi đây 你啊，你上頭嘅卸貨啊，兩隻卸貨個嘅老公你上頭開心嘛？唔開心嘅冇辦法噶，你講啦，對啊，嘅老公嘅卸貨就因忙，要按樣阿老婆，要按樣阿咩啊，自衰年啊嚇，嘅豬幣啲啊，見人都好過你啊，你上嘅老公看啊嚇，要本上 Facebook 按人看啊，你看嘅老公越冇面。
嚇嚇，啲東西本質個老公看你嚟，本質個外人看嚟間，哇！啲東西你見人都好看啊，你上了嚇，係嘛？phải đúng chứ, 嗯， phải dùng to chứ không 你 rồi đấy. 上你上了淡白啦，啲老公咪上呢冇啦，唔上呢啦， Món này Hả? ho có rồi ngon như thế. Cái lẩu cũng món này ho có rồi. 係嘛？啲老公咪要bà記嚇，幾叻啊嚇！你見到見未生喎嚇，唔上班人家聽到嘅老公bà記喎，講隔幾講歸喎。不過嘅老公冇嘅褲啊啲啊，冇嘅褲啊，佢叫到啲啊， Cái gồ cái À, gồ hay á. cái 冇變。佢衰過bà布咯，跟你講咯，衰過bà布咯，未必嘅先講到， Vợ thang cái là老cô公nhẹ要bà記啊， Bà ta cái lẩu cũng hay món hổ chua ai. Mình hổ chua lợ. Bà nhúng biệt cái lẩu cũng hay luôn vậy. Rồi nào thì yêu. mẹ kia anh nhông tôi cái老公啲啊，對啊，呢一類啲啊，呢類做家用嘅，呢啲係做賣家用，呢啲係做賣家用啊，明白啦，有聽。 Hay rồi. 家用啲啊，家用啲啊，即係熱賺日本熱係，本意咧買菜買麵木家用嘅東西嘛嘅啲啊，你那裏買菜啊？聽冇啦？ Chị heo cái lẩu cũng mua sợ. Nói chung trong mua sợ là mặt gì. Cái ly cũng phổ sáng nhất của những phần đó. Hãy nhé vào ly cũng phổ sáng phần nào mà. Gì nữa? 我排燒年嚟當，佢燒嘅要除嘅年啊， Phần đó nhất hiện. Tao tôi phải cũng quay. Để chưa leo dâu leo. Để dâu kè đó thì nó chưa là một dài như thế. 係啊， Để tầm dâu tầm chú đi để mà một dài như. Còn thật chúng tôi tự tỏ hồi như đi. 係啊，呢廢年咧，你燒嘅幾？冇本記啊，讓創名，啲啊，日本嘅創名啲啊，嘅前海年啊，啲啊，前海年嘅電子年啲啊，嘅抗嘅年啲啊，就本記前海話，嚇，本記前海話，啊個叫做前擔翠話。 廠名個佢超好看，係咪啦？仲有人做隨人啲人，你唔是驚啊？你唔是驚幾人用下啲啊冇㗎啦嘛？佢坐電梯很個好啊，跟你講啊，我驚佢唔坐電梯啊，有啲嘛？佢自然坐電梯啲啊，我前開心啊，啲啊我前笑啊。 Chúng đi bắn bóng với ý kiến lui. Đâu như tao làm má ra một mình. 我驚佢唔坐電梯啊，明白啦？佢坐電，我驚佢唔坐電梯啊！我啱上佢坐電梯啊，佢前坐電梯啲我就前開心，前好笑，前笑，明冇啦？ Như liều đó. Tao theo tao bắt gọn kia. Tao theo tao bắt gọn nhé ly cũng nhé của tay nhấp theo tao bắt gọn lưu đen theo ấy đó. Nhấp theo cái lưu đen theo hai đó. Anh nhấp phải cái gì còn cái tạ theo cái隻中風啊，嘅隻中風咧嘅時落係變中風嘅會係咯。bảo quá係點知啦？南爆啊哈，anh em cái miệng anh em chỉ hết thì phong mà nằm爆à ha. Vậy cái ly cũng ăn chả đâu mà bảo ai á. Dạ. Nằm爆à hết rồi. Chả em bảo ai gì á. Bảo ai. Làm chả kia. Nhiệm時間嘅天維燒嘅淡白啦，因為佢做嘅東西易看。Hả? Chỉ tôi không易看cầm佢做嘅東西。chú lý à gì không? Chỉ tôi không cầm thanh em hả?
係啊，你唔撳意嚇，將嘅肥叔啊，計派嚇，家下冇切嘅 U 排了嚇，家下咧只幣可以 U 排了嚇， mấy con biết và cô tịch để thêm cô tịch để thì bộ chưa à ta nghe cho hai 當然啲過度天過度地啊，啲啊唔係講你想做乜嘅就做乜嘅，想講就想講啊，跟你講啊啲啊， mấy conito cô tổ lét thêm cô tổ lét thì bộ à ghi anh mới thắt này rồi đó phải quý vị theo à mấy con đi cô bộ mò nhưng mình phải hai thì nhưng mình phải là cho phải thì trên phải trên cho hai thì bóng vật trên hai không à phải theo hai thì còn những loại ghép mới sẽ trên tủ đeo đi ấy còn có loại cái trên trên tủ đeo lấy mô tả mà cho hai hả cha hả là hiện ba trẻ tôi về à nhưng cho hai hả nhưng mình tại cho hai thì hả à phải cái cho hai thì để như vậy bên này cho hai thì rồi nhớ bên trên chi cái tổ này nổi tiếng thôi mình có sai học post như này phỏn post như này sủi à post như này shit à có sai rồi đến chi gì là không đâu 我驚佢唔做啊，淡白啦，我驚佢唔做定氣啊，呀， gì đó có sai đó 你做定氣啲我真開心啊，淡白啦，你做定氣啲我真開心啊，嗰兩嘢啦，我驚佢唔做定氣啊，跟你講啦，啊， kita đó có kita đó nhưng mình chạy sai không theo bằng chị tỏi đó chạy có sai 我驚佢唔做定氣啊， nhìn cụ hỏi như này mình cho hai thì có nhưng mình cho hai 冇喊佢冇做，淡白啦，喊佢做定氣， nó xem cái cho hai và sang cái cho hai và muốn 你做定氣嚇。 có tận thì 做到你時啊，做到你即係入邊講嗬，做到你半天休啊，啲啊抽抽擦擦啊，係啊，嚟時嚟鳥啊，係啊，到時啲啊，二人講，咦，我到嗰邊樣乜乜嘅，哎冇用咯，踢慢，係啊，踢慢了，一千二燒嘢啲人要做踢慢了，冇講了，冇人幫到你了，啲啊，係冇啦。 mặc cây tôi bông tổ nhị đều, nha, thiên nhị siêu nhị đi mặc cây tôi bông tổ nhị đều, còn mặc cây tôi冇dùng. mà như dạng kia Hả? gì Nhị抽到天光啊，同埋啦。nó còn cái mà cần dịch vậy nhị照到天光啊？dịch phút anh đừng phút này là đó 邊度人格初月話係冇啦啊？人初月邊度係冇啦？手咗都係初月，個係手咗手啱啲啊，個係12點啊，都未初月了，初二了，手咗啱。望要12點都係初月。 講了，淡白啦，係咪咧？講定氣了，啱講嘅啊，冇學叫嘅啊，切咗都切唔好啊，淡白啦。
Thằng bà ơi, thằng bà ơi, quê chào hè. Shit 咗都 shit 唔好啊，定要？啲啊狂到咧 shit shit 咗都 shit 唔到啊，shit shit 唔到啊，shit 咗都 shit 唔好啊，啲啊，啲咧講啊啲啊，shit 唔好啊，shit 唔好又啲啊， em ta còn tí dẫn đầu kinh trong đầu kinh đang là gì xích đi còn tí 咁咪就咪啦，啲房係嘢啊， cái món sao còn nó nhưng mấy tí tổng hết bài thì là món xích còn 啲係啲房啊， nghe xích còn nghe lẩu khô gửi tại tiếng này 啊其實水木料係冇啊，啊咩啊蘇尼一或者水木料嚇， có cái không lấy chủ đâu cái係啊 thảo kia không lấy chủ 都入面講下差唔多 shit 唔嘅點咧， nó lúc mà ban giờ là thì không nghe nè 咦，但係啦誒，唔計隻嘛，我初熱了，一講啲啊發作啊。 có Cái có con dần nha cái con là Phật trội à, thì bò, cái con Phật trội bò cho dịt bò, hả? Mô hồ kêu tao bảo là, nha, mô hồ kêu con này, du hiung mô cảm à, cái con này là du hiung mô cảm nè, nhanh ngay nữa luôn nhanh ngay như là không thiếu kẻ không chịu ngay à chứ được kẻ không phải ngay cái xin muốn tụi làm bao nhiêu anh nghĩ biết là phải là nhưng mà nhiều chiều cái không ra tỏ xí nhân nên mà là hầm kia tô hiung à, Phật chủ mà đấy, phát hiện bây bỏ Phật chủ mà, đấy à, như kia hiung đấy, Phật chủ mà như cái thì bài xí nè, hả? Sẽ chơi à? Hả?冇用啊！你講你冚嘅咩嘅線保護你，哎呦，嘅嘢嘅就啲冚嘅線保護你喎，因為有人嘅線被保護你，嚇你撞多錘，咁規矩喎，你講啦，mày 咁 giá 規 xuống 矩啊， hay bạn nhưng mày giá 係 xuống 話 bộ à 呢 tao 次 gì 就俾老師我就咪啦，要誒線保護你喎嚇，要害你喎，要做廢喎。嚇，要防不nhiên喎，嚇，要何年喎，啲錢被保護你，哎呦，真是你弄敗啊！ mày còn tiền bộ phụ rồi à 係啊，tao 冇 gì rồi 啦， vậy là tao phải 你上到安樣，咦，到安樣拜啲啊，哇，被保護你誒，係冇啦，你看你做東西啊，唔係講誒你收到啲安樣拜啲啊，就被保護你啊，啲啊你做到除啲啊，你拜到一切條啲啊爛超啊都冇用啊，跟你講啊，係冇啦， thành chi lăng thì mình 等於啦。你係咪冇做除啲啊？你唔是安樣拜啊嚇嘅天地神明都會保護你啊，跟你講啊，會照顧你啊，對啊，你你弄拜呢，弄嘢嘛，你弄虧啊，對啊，弄 thôi 虧啊， thôi bay được bay được bay được nó chọc bay được 你識弄拜啊，弄虧啊，對啊， chim chim dọn dọn là các anh chiều bởi lọt thun hàng phố đến được chim đã ngã kiểu mô thì tận ngã tung kia cũng kiểu mô hàng phố thành được mà chỗ ngã lọt đáp cũng giá sạc khi đâu còn mà thì cái này xả bà ra cái này 你唔係聽啲啊，你冇上下出嚟樣講啲啊，你上到你驚啲啊，明白啦？佢要唔啲喎，自家唔係揀樣講嘅，講得多喎，啊，變啲喎。 thì cái này chắc gì đâu vậy cái chứ cái Em đi. Đi à,唔係咯，anh 講嘅認真白事，要我認講多啊。啲啊，講你出嚟樣啊。
với cộng với mình cảm động mình trên son lại cộng nha 嘛呐，用咱面前哈，他们几多下了，啊，我面前，又唔敢，又唔是搭飛機， đã phải cảm thụ 香港佔嗌，啊，拜年年嚟大嗌，我病到邊度啊？我冇被律師了㗎，未律師了，律魔了，對啊，律魔嘅啊，我就那冇被律師了，未律師啊，律魔啊， cái độ này cái này thịt vào đó này phải chạy cá 是啦，手機都識咗啊，起碼菜淋埋啦，雪鳳菜啊，起碼菜淋埋啦，嘛，bạn như ship mai hot choy à? Hot choy à? bún xoài bún xoài À, xì mày yêu mày mang xí. À bởi con đó. gì kéo lại kìa À kéo lại mày xì à. Mày hot choy à? Hot choy à? À. kéo lại rồi bộ đéo luôn À. Cái xong là cái ăn lăng đi rồi. đó luôn này đéo luôn nhìn như xì kéo lại rồi phết như là Quy bỏ bể nè. Nhân đồ liêm講啊，一包紙啊啲啊，一包紙啲啊都係現你買到啊。啲啊，你未講你香港出世係嘛？嚇？係冇啦？你香港出世啊？嚇？一包紙咧香港買到啊？係啊，冇講你香港啊，通常係你 LG 啊，你香港係冇啦？你今年你香港，哎呦，真是的，拜拜哟！香港嘢哟，拜拜啊！你抗嘅人講杯真是的，抗嘅人講杯冇醃我呀，唔正常啊！啲係346啊，啊！你上台應該會驚叫喎，查驚你都壓你啊！啲啊，係咪我面前又唔敢？ Cái mèo nó không đường bà ăn theo đi mà. Hả? Để Ôi, cái mèo nó xí sang đường bà ăn theo đi thì mau lên. ba thăm đó, tầm đó. Cái mèo nó luôn xin cái chịu cái chị kiểu cái chữ đấy. Ồ, cái cá nhộng à. À, xí sang đường bà ăn theo đi mà. Cái cá nhộng à. Cái chỉ số biển liền này cái cá nhộng à. Một斤này hả? Ăn kiểu đấy, cái đấy một đĩa ăn kiểu một đĩa đấy. Cái tổ cụ liền đấy, cái nó lấy bọn số đấy, như con mò cái hi kim tiệm này à. Cái nó lấy mày hè, bọn số đấy à, bọn cái nhau à, chả đấy à, cái nó lấy bọn hè à. Như ăn to lấy, như còn đó như ăn cái thiên ăn hiếu hay mà, tôi mày nó lấy mày nè. Nó lấy bọn nào, mày cô lo, hiểu không nào? À, chào chọn lưới à, thật bảo đó, chào chọn lưới à, cái theo tổ cụ liền đấy à, chỉ mấy cái chủ nhưng chỉ chạy đấy à, không sẽ ăn to lưới mà, chào chọn lưới à, như con món nào, như con cái lên món nào, chào chọn lưới à, còn như còn nào, không biết mày dùng đầu lưới gì mà ai, này à, Cái à, bóng bài cái ban ngày lưới à, cái gì trong cái xịu à, từng cái trong một xịu à, ban ngày tập kinh à. Con hỏi đấy mà, cái lỗ cung này dịch theo dịch đâu bị dịch rồi, cái kèm cái lỗ cung lấy tay à, cái là mày hẹ, cái lên mày hẹ nó là bọn cái nhau cái mày ha, cái này hả, dịch chạy đấy à, sang chiều. Cũng phải cái phòng này liệu theo lăng hả á, ngay còn nhỏ ngay toàn ngay đi theo tụi cái toàn đi theo tụi ban nhiêu, cho kinh cũng nhiều mua ban này. Hình như ăn cái chim đấy à, tôi mình nhẹ nó lấy mày hết rồi bọn nó họ chào chọn lưới là họ như số tăng tiền lưới dùng đeo mổ là người may co cho mà nào hả? Hả tôi mà em mày nhớ kiện liền nè hả? Không chỉ thiệp lưới hả? To tròn lưới một phiên nhìn nó chuyện gì đấy à? Hay ngày yêu heo ngày xưa cắt liệt theo à ngày tù mai yêu ngày bởi có ý mày
mày ngã kẹm miền không ha lấy bon cho chú áo ha to mấy à to thiệp lưới to bún lưới à nhờ to chảo chọn lưới à nhờ đi à như con món à cái liệt yêu theo lệ à dạng tiền này dùng gì cái trâu sang à cái mà bọn kim à kẹm miền bon chú à thì chả chạy à sang chiều à thì mày du lịch hả thì mày du lịch hả chảo chọn lưới à không chỉ chảo chọn cái to lưới gì được用時啊計啊，即係冇租盤，然後上到佢去金店買金，問家呢啲買嘅價錢啊，買嘅生肖嘅數啊，要就盡類，你冇啦，係啊， Chú lý mày cũng nghĩ rồi chạy con tới nhìn đấy mà dạ 要未驚係啊，你冇啦，hết được hết cái間樣啊，你要買ai，誒話你冇買嘅嘢，你要買嘅嗱，你做買嘅嘢嗱，你衰過爸爸啊。你衰過爸爸啊！爸爸咧係要休息啊，逢日啦啊，啲啊，你冇休息你啊，木下缺嘅，後背都冇氣，咪菜咪盡類，要木下了，cái trình你講到yeah 你講cái trình đi cái mong cũng mong xa trình đi cái姊妹們nhiên kia啦，你講啦，cái姊妹們nhiên kia anh用nhiên嚟做買，用姊妹，咩有呢嘢咧？咩時候呢個姊妹看個紙幣到搬而家看啊，要咪追啊，係冇啦？自衰nhiên啊，用個姊妹，nhiên cái紙幣到搬全世界你看啊，你上了，anh用個姊妹，nhiên到少呢啊，你一講係悶嘢係一姊妹喎。你冇講氣啊，啲啊少啲啊，個姊妹少啲啊，các xe lọ phải thấy con à con gì bật xoay máu lên màu bán này chỉ cái細路仔自識水過啊，會要看冇嘅，đây nhà cá nhân họ máu đi rồi cả lý là ta có những bạn nha anh dùng bạn em để bật xoay à không cái mèo luôn vậy đó 2九乾了，細路太冇去上機了，望晒冚年啊，出門啊，mà sao hâm nhen nga cái lưới đồ mang nhịp nhẹ bù heo như tôi giang sĩ bún chặt để giống nhưng mà giang sĩ bún kia con tội gì giống em muốn là ăn lòn cho mai nhỉ có thay nhưng lưới đồ mang nhịp nhẹ như bù heo như tôi ăn lòn bún kia con này kia lòn như mò lòn như cho bọn cô nhóm nhà mong gì trên nè như một chút lẫn như còn như sáng à điều mẹ kỹ lòn trong việc sẽ là thấy cái mẹ hoa long Phật chơi còn đây kỹ lòn như một cái kỹ lòn trong một là cái lưới đường bằng nhịp kỹ lòn thành kỹ heo cái heo hay là luôn hay món này cái nhân lưới đường bằng nhịp bằng nhịp cũng nhiều như cả kỹ lòn nhiều lòn thằng Nga sẽ là thay gì một sòng kia nè cô hay em một sòng kia không phải tôi tròn đấy không phải tôi tròn đấy yeah hay món à trong anh nhông đấy cái sợi lọt thái ở dưới cô kìa còn gì còn này đấy đi dạng đó đấy nó lấy bắt chuột rồi thì xa là thế sao là cái gì mình những cái基本嘢啲cái gì你是個dạng啲啲你要叻定來要dạng啲啲dạng到你很基本嘢冇呢個嘅啦你講呢嘢啲係chúng như anh nhung tàu anh nhung hiếu bằng anh hiếu bác sẽ lọt tay như bà tàu mèo luôn như thế này chửi như vậy nhung cái nào冇何事呢嘢被中風時出擦啲今年初熱咪係咯啲你被中風時你出擦啲chứ bố mày là ngay ở chợ trên đeo rồi cái mấy màu tổ biệt con gì cả mà đi địa sẽ lọt tay ăn heo à phô
cái sim đi à ăn thuốc à ăn heo à đi à nhâm đầu kia nhâm đi à các cái照片有的真是冇用時行啊đi à các bạn như còn là soi à sự đó nhông nhân真是soi à Cha mẹ các số đi hoang bèn đầu tiên xoay xăm nhẹ là số đi hoang còn tuy là mà thì có số đi hơn phun chiều so rồi phun chiều phun rồi còn đi Hay hoang quá. còn là phun chiều so rồi phải chiều so rồi 真出手數啦，我唔是佢面前啲啊，佢咪到啲嘅人照數嚟，哦，垃圾照數嘢啊，查嘅協下啲我看到佢都冇查，你看啊險面，你看嘅面上面冇，你看嘅面係險面冇，嘅面啊啲啊唔上面啊，係險面。 béo luôn ăn chiều so số đi hoang còn ăn chiều so ăn phải mùi ăn chiều so 要配啊，係冇啦，收天協嚟啦，喺個潮流啊，竟然要配啊，啊，大龍同呢種啊，用協嚟潮嚟收天啊。 chiều hiệp à 潮協啊，潮協啊，啲啊本潮風啊，把那嘅前東西，喺個潮流，đấy mua sấy riêng à 要佢食量咧，佢講嘅食量啲啊，即係意思食到長啊，要做咩？你食按叫按就長嘅咩？你超收就超收噶啦，你人本食了就超收了。 béo hết luôn cái bụng giống ngay không còn không phải à béo luôn ngay những bụng đấy thôi nhá không còn bụng đấy giống cái xì cái này này mùi cái vệ xe ăn xe cái vệ xe ăn xe啊，我vệ xe都有睇嘅幾多啊？跟你講啦啲啊，好似佢10年啊，我vệ xe啊，叫vệ xe，佢2年就執了，跟你講啦，啲啊，cái vệ xe ăn xe，佢要做個佢寫嘅vệ xe啲啊，所以啲有佢未vệ xe啊，計寫量喎，啲後尾做出啊計寫量啊，係嘅不可能係寫量啊，啲係叫做出氣喎，係嘅賴啊寫量嘛，計啲係叫做出氣喎，啲啊。 à cái mì sủi kiến đồ xe cái sủi kiến để ăn xe à kia nhau à hiểu mũi à cái xe à thấy không cái xe đông đều xuất hiện bà kia à cái xe phụ xe đông đều đều xuất hiện bà à bây giờ nhìn hiểu mũi à cái xe đông à trong ấy trong phải không còn bụng ăn hả nhưng mà cái tủ chỉ đặt thu phong thu phong đâu kêu phải thẻo chết gì rồi thì cái nó trong trường nó phân trong trường à thấy không buộc thải thấy không về xe đồ thải bà phân trong các lớp bùi ra lót này những cái thể đang nào lót này đó còn cái gì khuôn nó ốp xịt bên cái cho nó gì hả đặt tầm bát còn đi sẽ giống như đặt tầm bát phân lót bùa phân tiệt lót bùa nhau này gì hay giống các trang chỉ nó này đó còn có gì chưa đeo hiểu mèo luôn chính con sinh như nữa rồi ai ơi xoay cò dân bọn à hả mày xoay cò chứ nhân bên còn hả thời kỳ nhau à nhân bên còn thời kỳ dân bọn mèo nó chơi ăn nhiều luôn chơi ăn tô nhẹ nhiều hay món à hả nhưng mà bà la bu mua cái làm bà la bu cho thầy chết mà hiện gì chú cái chú là cái hiện gì thầy thầy đó mai cả lo cái mua cái bạc gan gì mèo lắm để coi kêu thầy chết mẹ cái bung quay khỏi gì để cái sỏi à hả cái tại hai tụ một kia nè à bà la cái tại hai xì một kia nè thấy không cái tại hai một kia nè cái gì còn nè anh cái bung quay thắng hơn nha khỏi gì chích bắt cái sỏi cái thùng nó lo thì bung quay ông thấy cái bung quay sỏi không à kim một kia nè cái tại hai cái một bụi kia nè nhưng mà cái một kia nè cái gì còn nè thấy không chúng ta tây vô chỉ cái
我自己跟住就摘好 cái bộ 嚟 đông mì thầy à nhưng bên bối là sợ mùi nhỉ à 唔花，係當花，跟住把手我自己跟住使用唔使料晒先食到，大家用細細細細先食到，料晒先。yêu biếng xong cả chong á cái món à biếng xong cả chong à coi cái yêu biếng gì chả min chong cái mô kiến đồ 咁我冇用嘅嘢啫， cái còn chỗ này cái cả cái lỗ cung đây phun khơi soi à nha bạn như còn là cái mô lâu cái lỗ cung kiểu này soi cái phun khơi soi 啲嗱香港 hết 度用至多多東西加上人廿世部人苦，我下面或者咁差細細人苦咧，trong cái đó lỗ bộ đây là tạm bảo là應該係裝修啊啲啊不過裝修很貴啊bạn như còn nữa nè á裝修很貴啊唔便宜nữa nè á cái幾十萬啊你最少係幾十萬去裝修啊bạn như講啊nè à mấy con mẹ đầu lên ó là buông bơi dạng lắm, cái bộ à cái hệ cái cá nhân thì cái bộ đây là ăn kiểu là ở trong sau đều nè ở bên kỳ khích ở kia bên nè ê ăn ở bên kiểu rồi đó, bên còn trên bên bộ nữa, cái mèo ê này ba lên gây hết rồi theo đùa, kêu gắn đùa bằng buông như trong bên sau này ăn quê à bạn như講啊你裝修啲啊kỳ khích bạn đi trong sau à bạn như講à đi mà hay nhé bộ một ăn thải về cái chuyện hay nhé bộ có thải à rồi có cùi hay mà nè thì kia nhung cái à lúc trồng trong siêu đi à phang tặng lâu lâu tại ha đi à cái kỳ khích bạn đi trong rồi đi à nhưng vì kiến đó trong sau đi à ăn cùi à唔唱幫幣啊kỳ bạn tuần都裝到sau à đi à kiến đó裝唔到了đi à hay mà nè你看cái bộ cái đôi bông bài thầy cũng đi tắt này, thầy cũng đi tắt nó như thế, còn thầy tắt này cô thì ngay hắn còn là cái chỉ có ngay cái thì cái điều của nó thành duy cái nào tôi thì tôi thì con nào ra tôi thì con nào ra cái buôn như này bao nhiêu cái dịch vụ như này hiếu hiếu á họ còn phải khác như nên đấy phải lại như này cái thằng hiếu cái này bao nhiêu như mấy đứa buôn như này à sao còn nói như đó không nhưng mà dịch chọn như vậy tôi à phải ai như này nè hay à lý như cái thiên wow chính xác đấy à lý ngay phi lại là như講啊như chạy luôn à khác như nên nè cái phải lại như này mèo nó mới theo đồ bữa lại như một cô sụt ta đó giả lọc cái gan này hả đấy ấy cái gì to em giả phú gì khu à mới講khác cái này là tạm bảo lại như nhung bèn đó đấy à như nhung taxi bèn đấy à như hem như phi lại đấy à như chút gì à cái như講nè à lý hay nhung á cái như講所以啲啊要男人啲啊佢行定啲啊佢唔當病ăn錢啊即係cái sữa đó anh nhung à thế à cái nó thành dùng cái giả cái liệu nó mua liệu liệu bên bật để bán dù tiền băng chung cầm cho nó là chân thì cũng dưới tay cái cô dòng ta ở cái tôi cầm cho hay một tay cái xe cô nó hiện chậm chỉ tâm cái cũng lên à trong cái lục cũng là tệ thì một cái gì時辰來嘅啊生意做咗要做嘢做晒啦誒呢嘢人多啊要就咁率啊ở mây như chẳng si dân phải cho đi ảnh định cái này đến thu gần họ bán nó chẳng ai chuyện là nói xin chào chính phủ của nghe phải cho đi những cái xin chào chính phủ của nghe phải cho đi cái chút ngay tầm nhìn đi cứ muốn tốt chủ xin chào chủ kia chẳng hay còn phải cho đi lo tập bảo à kiểu quá không chẳng cái ở香港店係ăn to à anh nhà ổ ba hay ăn to à nhà ăn nhân nước phải có họ là bảo là như ăn to nhân như chọn như ăn to nhân này kan cái cửa thì lấy để cùng chính nhanh hả
cô nhận luôn. chứ còn nhà này kan kiến tổ lên không còn cái ổ ba hay ăn toเลยăn to ăn thùng leo nè ổ ba hay ăn to leo Nói tao nó kiếm lột cọp Vicky vậy. hả Vicky chồng đồ xin Vicky chồng à xin Vicky chồng à mẹ lọ Vicky chồng à Nói tao nó lột Vicky xong. ổ cái lọ Vicky chồng mua ăn kẹt thêm kiến tổ xin Vicky chồng ăn kiêng yêu Thái yêu kiêng có phải lọ Vicky chồng đồ mua ăn kiêng cái gì cả nè kiến tổ xin Vicky chồng à yêu kiêng à yêu Thái à mặc cái đồ yêu mày kiêng à thế á Thái à Nói chung anh khi tao cũng tí đủ anh chịu mọi người nhìn. ngay Ginny chọn gan chọn lên nhỏ ali đi ngay sĩ phải tôi cái gì còn đi ngay dùng ngay số chỉ gian đi anh用gian ngay tôi hỏi đi過關嚟đi sĩ phải tôi sĩ chấp phụ châu ngay Nè cái đây bé đúng là cô bác. ngay sĩ nó出家爹呗ngay chọn này đi過關嚟chọn này sĩ nó出家爹呗ngay數字公變力去 Trên này với họ chứ họ話chứ họ với nhịp với話hay như còn cái giao hạ啲未香港喺嚟啲唔抵咯執phụ州là được phụ trợ. Thấy không? Không sĩ phải tuổi không món Không mà cái thân cái đây bé con là cái đây bé còn cô à. ngày mỗi dùng cà tê ngày dùng cái小子公用dịch thêm lộ hình cái tu cổ quan này ngay chọn này Ngay xài dạng đâu chứ. Hay còn ngay một nhé ngay tiền sẵn như nó sẽ cô nhận. Nhị mang yêu chị nha, nhị lời香港nhị mang yêu chị nha, không hiểu kiếm đồ cái trong khi cà tê Dạ. Cái hàng này bây giờ ta đều kẹo đặt nó mang cái nào còn mấy món chọn này mình ship cô cho nó ship gì nha nó. Ship nhân. Đúng nhị chứ. tệ ở trong khi cà tê đấy tầm bà la nhị做好去做事，唔是做到得咧，青對青你暫時即你都掹多錢年嚇，有咁多嘅即係吃多時嘅價值嘅做唔到香港人。係你超過你要錢年嗰啲你都見到價值咧你做成你都青你講。Tại nó bên chùa mà cái trong cuốn này mà細人吃細人吃你講啦，細人吃你累都累掉了係冇都咪唔見嘅變香港人嘅價值按香港嘅價值吃到時嘅。trên trong sợi細人吃你講你冇喺你見到你嘅價值咧變到香港人嚟啦，青你做事是要價值啲青你是咧你托埋做埋工作啲真是咧生意做到。và chứ trên trong sợi chứ ngay cái thứ hết tổ hết bên này rồi chạy từ cái thành thế là你間上來你做事嚇都唔hiểu không định來嚇要搬做到ăn多做到cái終極你哋買做到ăn多冇價值theo做ăn多做到cái lẩu phố ăn trồ đấy cái thân phận cái đi đệ hoa bé thấy cái sau một tổ ca viên một tổ ca đấy đi đệ hoa cắn chứ không phải đi đệ hoa cắn chứ trồ đấy cái cung thần cái sau một ca đó nó lẩu phố sinh cái mà cái như đệ hoa đó cái sau cái một đây là những cái một đây là cho cái xong cùng một đây một tổ ca cái sau cái Olivier một ca viên này đó không phải cái lẩu phố cái gì qua tôi đấy mà cái còn như thế còn ngay còn cái hay gì đó cái tù hay và các như còn như xài dạng hệ là họ hay mà loại tèo là ăn tốt nhìn như con hả ăn tốt theo nhịp lời không còn不過唔hiểu hết kiểu nhằm bên tôi bị chọn tỏ唔方便出nhịp như tôi kia唔方便你冇cả下như rồi kiểm查cả tay bé như tôi xì đeo hả tôi mới nhìn 10 tiền tôi chỉ nhìn ha một đấy một mèo quân chim hồi này nào tí như sáng sáng như 即係唔hiểu香港 hết
nghe miệng một trong cùng hết. Chị muốn không còn Nghe miệng một trong cùng hết một trong cùng hết miệng à. để đi mua với con trai với trà leo gì chứ nhìn nghĩ trà là mua kiểu hả cả mình có tại phá lại Nhưng mà có à, chứ ai miệng đấy đâu, chứ ai cái gì nữa mà đồ mà cái họ. Thế á, chứ ai miệng đấy đâu à, nhà nhà nhìn à bơi hết à nhà, à bơi hết à nhà đấy à. ngay ngay thấy không còn hết nga xây cũng thì có nhìn nhau trẻ cũng thìเป็นฟังต่อเลยcũng thì lại mày chứ xây Mà cũng ai, một thì ni có gì ni kan mang chứ xe phô, ni mang cao su ni chắc à gì, ni chọn là yang cao kỳ can. à hay cũng À, thấy không ngay thấy không còn hết à thì chứ xây cũng một lo咁用啲嗬，看嘢老婆係裝冇啦，嘢老婆係裝冇啦。chứ cũng thì xây cũng một trong khi nào cũng 11 xây cũng thì 咩啊講係嘢老婆要打算係裝冇啦，隔二裝冇啦。á thầy bảo qua với tạo tạo tạo你 mà 見隔 ngày một 二裝未 ngày một 要喎，見隔二裝未冇咯。ngày ngày ngày một tổ sẽ ngày trang rồi để họ à nhưng mà chỉ ta phải xây cũng đó đi đi cái căn chỉ thật ra Ô係rồi ơi, nhà你hết rồi đấy à. một Ý tổ rồi sẽ trồ đấy ồ, hả? ví dụ cho các trường mô tô sẽ các việc dần của chúng ta thứ đó À bà lagi chút hết tôi lui à, nhị tôi lui à. Mô hộ lên nhị mô lui à, nhị tôi hết lui à. À đi à. À, các bạn nhị tôi lui à. nó không dẫn nó hô sinh phủ đấy à muốn dọn dần theo cái gì hát chị mới mà chị tập cũng cần Không gì hiểu là bà là khi ăn nhân viên của họ ăn Tết à li ha lời à li lời đó du à li cả tệ bề bên đó Hồng Kông như này không hiểu là à bây giờ Tết không anh hiểu cái là nó theo cái chuẩn gì đi hát kiểu mày mày không mày hiểu là ha ta chỉ ăn theo à ăn theo đủ ghi theo năng lấy phút này họ chọn đó hi chọn hi hết cái chung mấy con cái gì nó ha cái à li hết quan này gan cái chọn hi gan với quan của chọn mà là sử dụng à水啊ha quan của ngay quan đó là sẽ còn á ngay quan á bà là ngay quan nữa ha ngay như ai sẽ烧水啊，因為我蛇關係，我蛇冷水啊，我蛇燒水啊，sau thì tại cái cài bọn khoen thật nó sau một cậu phải luộc gì đó đó 個咧收天啲啊，我冇壓死唔得你啊，係啊，我冇壓死唔得你啊，不 nhưng 過 còn 呢 như 一啲 tao 啊，你講慣喎，你吃慣咗啲啊，要揾地 nhưng 方間 à thì 慣 nhưng còn 慣，nhưng còn thôi ra đi một bộ ăn cho tao để ăn nào à 係 nhưng cái 啊，gì ăn 仲係用吃慣咗啦，以後係用盡去吃咧，都唔hiểu了，吃慣咗，乜嘅都慣啦，啊 shit 啊用啊係啊，水啊乜嘅都慣了。trong nhà cái nhà thịt muốn nha mấy già thì mấy già thích tiêu thì cả lộc cái thì cũng kinh kinh mà Ê, Hoàng Cọ được nè, anh tố Hoàng Cọ ý, mà cái này tôi chiêu à, giang mổ lui. Anh phong biển à, anh âm đó anh vô tung xí mày. ăn có tiền rồi Con à, chồng ha, lỗ cung, hầm tí mày lea, lea, nhá, anh âm đó anh vô à, thằng sen à. Lì kén siêu, anh trong siêu, thì nó điểm bảo siêu, lượng điểm mấy xăm điểm hả? trong xóm thì bồ sang là xóm thì bồ bốn tuần này hết thì ăn chỉ được mình bảo các thứ Xăm thủy cổ đấy hả? Mồ ăn sầu, anh nhong khói đầu giả chả. cũng những khoe bạn già mà Hẹ lì đấy à, tôi chiêu. Hòa hẹ ở đây, mong cọ. những buổi tối cái thì người tí tăng vả chèo mẹ chèo ăn quỷ chèo mẹ đi nghe là và thú Mà e vui, à vì những xóm xăm thì thủy cổ. có Hè à, xong rồi có ăn chắp à, cái gì là ăn chắp à? Ăn chắp à đấy không? chứ thú e thú Ừ. xa khanh nè Ăn tô cậu thụ ấy đấy không? Nè, vì việc nó có sử dụng á sử dụng ha nghe con cái kín sao lại về thứ gì thế là kiểu cả tám vì vì mày học một hôm qua
Chính sách có đồ và ra ăn đi đi à, chắc không gì đâu, chắc có làm chuyện đâu, tao là chắc không gì. ăn to cái lò lò đấy xịt thục xịt to không chỉ cho mà cái hàng đồ hàng bộ đồ liêu皮水的mà cái đồ yêu Thì cảnh sát đeo khuyên khuyên mà, xong từ bầu cảnh sát đeo khuyên khuyên mà, thằng ngàn như không sao mà đi cái cảnh sát hay ở đeo lý mày khuyên khuyên à hay ở lý cảnh sát liêu mày khuyên khuyên hả khuyên khuyên mà. thì cần yêu phone你买地方的啊都有警察了啊你買地方就有警察了你啊好方便第二旺角啲旺角有生社有馬街啲到旺角嘅警察了來話又話係唔叫警察到劈會警察要來話又話啲係你講anh em用叫嘅啲Vậy ở tao thành bạn cố gắng đấy. trong lý đó cái警察了anh kêu bởi chẳng生意hết các地方都係做緊警察了吧唔會按價啦nha唔會價啦nha啲Ê, còn thun môn này cảnh sát đeo anh trả đấy hay là định ngay thun môn này hay là anh trả đấy cảnh sát đeo anh trả cái con cái 即係咩啊？俾我咪扎地方都有警察了，看你為按圈為按人你講係ngay係你都按圈cái警察了，行到了，係你警察了，行到了。máy xoay anh này máy hay là gì đấy ngay hay là gì máy xoay anh của anh bị giận唔會人你咪吹cái嘢深水埗嚟，唔會人你廟街cái行電器都巴晒深水埗你啲廟街廟街你啲廟街嘛cái行器都巴晒你話深水埗cái話廟街cái行器都巴晒你話唔會人。nó đi sang ngay cán phụ cái ngay cái宜phụ cái先政府你話明白啦？宜先政府你話邊度深水埗ngay hay đây mua gì đâu mua đâu ngay sao với ngay chạy cái vụ rồi còn ngắn mua được đâu nó bụng mua 幾十年都個錢話幾十年查幾十年嗰啲條嗰啲叫做查啲叫佢搬進去anh用劈背係叫佢搬進去劈背。ngay đi tra các vụ lên vẫn chạy ra cái không còn vụ đem mua được đâu我查係多按個政府你話查係深水埗邊度跟住去政府你先呢？ ngay kan tuyển dụng kan có sự luôn dịch thua nhà đây nhà cái sử dịch hơn đó có thì liên đó sử dụng giả xong nha đây nhẹ tặng coi tỏ đây tặng coi sẽ thua thì cái vô cái lều miệng mại miệng đấy cái free shop tặng coi những cái HP tìm free shop tặng coi đây mua đây mà mua free shop ăn phụ đó HP tìm free shop tặng coi tao mày thì cái mà anh lều các tuyển mà anh lều cái nòng mòn cái to bộ chắc chắn chút mình khẽ ăn thì nhẹ đây nhẹ hết rồi đây nhẹ già xong không có đây nhẹ tặng ngay cái vấn đề môi trường ở đây ngoài về vậy nắng còn ở bốn bề còn của đi ok tiến độ vậy mà cái vị em mang cái dùng mặt cái ok hãy tiến độ ok cái xin nó đã ra ok hộ cho nó hộ này ok đó ok còn vụ nha đi ok hãy tiến độ
cái chẳng chùm mà rồi như rơi chén à cái cái gì còn cái đạn Kiến tỏ tầm bảo là thì anh to xin này chính phủ lều à thì anh to kiến tỏ không phải ai thì không còn ai đi còn mặt cả nếu một cái còn hai mặt ra họ ok luôn hay còn hỏi mặt vì giá mà ai đồ hồ mà ai đồ hồ mổ đồ en hồ thì ok hay biết rồi nhưng mà ok như giá có đấy không thấy không ngay lời tiêu đi à ngay tu hiểu thang đều hiểu nhưng mà dù đi ngay hiểu thang này nhưng mà đi à ngay lời tiêu à dù ngay hiểu thang này cái anh nhau钱này đi à cái钱này đi à hiểu thang này gặp lời tiêu à đi à tôi hiểu cũng tăng thế là cũng tăng thế là hả quả cái không quả cái đi sát nào đặt bạn xong cầu để bạn xong chết cầu còn họ này còn thì bạn xong chết chiều họ chiều leo nữa đi cái đồ họ chiều leo mà dịch bạn xong chết chiều họ chiều leo mà cái tiếng mà chiều leo hết rồi tao bảo là hả sao水果đi à就chỉ cả你呢快陰面啊山水果啊快陰面一面ăn lạc của ăn多chỉ cả nhìn thì sợ Amin các bên như vậy Amin thấy à cái bông này thì sợ là đi à cái amin này đi à amin này陰面啊cái bán酒了bán thì咩啊bán thì à bữa咩chứ mình cũng có em土瓜灣啊咩土瓜灣咩長沙灣叫bán thì sao bạn長沙灣啊cái này là cái bán thì長沙灣cái咩深水埗đây mà rồi thế ha chứ một cái xong thì bộ cái bộ đi xí tăng lên trên mà mình gắn bởi vì tăng cái đồ ăn phải ăn cái深水埗區度啊bán酒了啊面呢啲啊bán酒了bán thì咩土瓜灣thì cái đi theo咩土瓜灣cái mà長沙灣bốc bay cái hoa đi cái tổ bốc bay à cái hoa của các cặp rồi các mình cho ngắn cái cho mình đẹp á Amin bốc bay cái chuyện này chơi đéo Amin nó đéo cái miếng cái một tổ này với cái cái shit à shit cái lẩu giá shit cái phở không chứ thì ngay Amin nó đéo giống mấy mà Amin nó đéo chứ không phải một tổ nó làm tiền nha rồi một thảo à một tổ mày muốn nằm khác của muốn gì cũng khác chứ là tôi dẫn chứ hắn đâu nên là cổ đi hiểu trình đi tiệm thì đều ai với nghề thì trình đi tiệm con trình ngoài cổ đi hiểu trình đi tiệm chứ thầy đã bắt thì dẫn thì bóng môn hiểu bây giờ muốn gì ngay tăng sạch ngay hết à linh mày du hả du dám miệng mà shit à chỉ cần nhìn coi à chỉ cần nhìn coi à ngay hết à linh à du dám miệng hồi shit à chỉ cần nhìn coi à sao có mà sao có hòm kỳ tệ đồ ngay ngay chéo tí mà miệng hò kỳ tệ luôn tí mà miệng chéo hò hiên là chéo mà cái đồ chưa à cái mà ha dám miệng à bà xô à hay à nó à đi khỏi đồ này mong cổ này cái là chéo đó mình muốn coi là chéo tòa hiên anh anh to chỉ cần nhìn thì shit đâu hay tí đồ à bữa du chỉ cần nhìn coi đi à coi gì dám miệng à nhau cái tao tí đồ đồ thì shit à nhìn mình dám miệng nó sẽ ok hay dám đồ hồ shit chứ mình thải theo là sẽ không hiểu còn miệng ăn thải theo ăn như nó sẽ theo nhà hồ shit cái dám miệng không còn miệng chứ còn thân tôi là thải theo ấy không bồi đi ngay quan hệ này không bồi đi ngay quan hệ này cái trong miệng sao nó hồ shit hệ mổ shit đi à sao mổ shit ngay tụi ngâm ly cái xe theo à thải theo à sao hồ shit đi ngâm ly cái xe theo à thải theo à hệ mổ shit đi à hay xe theo ngay đâu mổ shit là sao ngay dùm tủ á ngay bà sao trò trong dùm tủ ngay già mấy cái miệng không ai cái này cái tàu mò nè bông bảy đi thằng bà là mò ăn sáu nhưng khơi nhìn đi tiệm ăn sáu có khơi shit này đi à bố cô đấy ngay chuyển quan đi à du nhỏ nhìn đi tiệm
ship貨呢啲荃灣啲我做 ship 過啊，計 ship 過 ship 嘅沙地倫敦咁咪好 ship 咯，係荃灣ngay荃cái灣đang còn quay món Dạ, ngay hả ngay khi cái cô với mình mà ngay nhiều dụng cái theo căn về ngắn về thải trai nó từ ngoài gì ngoài theo căn嗰啲唔係跳更北湯嘅北湯，咪喺住咗爸爸講阿奶喎，明白啦，tên tên明白tận啦，hả chị? Ừ. 明白啦，明白啦， Ơi, 做咗爸 muốn 爸 con 講嘅雙話雙言阿爸， muốn con comment chứ, 呢講奶話 muốn con comment jadi 人 ngay 類啊， ngay mèo ngay tay chị đi theo căn như rồi dòng một giọt cho sạch dòng kita tuan hải đá một má 一嘅啲湯羹明白啦，拉嚟北湯嘅北嘅 ship 麵嗰啲湯嗰啲北嘅 ship 麵嘅湯 kita tuan hải đá bởi mạng môi trường ha hiểu ngay mẹ nhau ngay nhau na để này đi dùng khay bật để chị cả trời kẹp để chị cả trời như có anh nhau cái theo căng nhau sẽ chị cả trời ấy hiểu chị cả trời đâu mà anh thấy em muốn hải mẹ bà em cái ơi đấy không căng tay chị đi theo căn này nó sinh như nào ba truyền thống sau này tạm bà la ơi sau này ba thổ sau bạn rồi cho bà ba muốn con cái comment đó là chị cái mô kỳ cầm mẹ là cái con đó cái camera cái nó đi rồi bà ba cái camera cái camera bên kia cái camera cái con đó cái comment cái thổ sau thổ đều hạ lưu cái dân loại như bây giờ nó còn ở đó tạm bảo là ồ cái bánh hồng cái cổng đó hả cái bánh hồng cái cổng đó đẹp đó ai bội cái đó đi tạm bảo là你们自己上你不自己講嘛cái hay mua là你自己上讓佢啲cái cổng chỗ đó như mong cũng bao ta đó rồi ồ lê tiên tri bơi ngà bơi lê hả cầm như này bơi ngà bơi vậy vậy có nhìn như nè như lưỡi bún mà ta cái thằng tèo thì cái đó tạ đi呢條亞威天之杯四貨字講嘅杯2-3歲你睇見老年咪講呢一杯啦，都唔關意事嘅東西出門啱生事嗰度亞杯cái gì nó tông có tèo rồi chị佢老奶咩嘅天話咩Kepala memang takut sama saya dia yang kontol tiểu cá mang kena kim dari cái đụng quả ta cái takutnya kayaknya bị chết à như mua cả ai chia như mua lười chàng ngay cái gì mà tàu đi như cái ngay về còn này là như cái này cảnh chèo đi Tambah lah ni bạn chăng ngay tambah lah. nãy mình cái nghe mua lười chàng này à Hả? Mana? có ba ơi Ôi, anh theo thế Ôi. này udah kong li đeo cái chơi cái tít live cái tít ngay chút xích nhỉ theo kalau kita sertakan bukti videonya ngay dia ngay ikhlas chút xích nhỉ theo ada kalau itu suatu kebenaran ngay chút xích nhỉ theo itu uang dari saya sendiri cái video nó chụp lời bà hôm kia iya betul video jadi nyi ani nyi thằng ai kong nyi thằng papa kong mesti kak kita sao ngay udah ngomong papa ngay ngamo cái thiên nhưng mấy con họ ngay cái con này như nè kêu chi này như nè selama ini kan ngay kan dituduh ngay cang nyi ngay kong ngay mocang ngay này sang aduh mocang ngay kong jangan mentang-mentang ingat song nhìn mời ngay cang gitu tidak ngay kong akhirnya nyi sertakan bukti videonya dia sip nhị theo dia ngay pun nhị ngay kong tadinya kan minta sip theo ngay pun sip nhị theo ya kan? Nah, Isen kipun kakek sip nhị theo kalau JC dia
siapapun yang bisa menyertakan kah bukti bahwa Video. Ani Video. betul kasih dia tinggal pun kayak po aja gitu. Nah, jadi Iya. cukup sampai di sini Ani dia nyimok lagi usah caw. Ya. Đấy, em bệnh nhiên là bà ba kiến tổ à? Thế á? Iya. Thế á? Cái Nhưng mà cả nhau cái cái là con sao? như là đến ngay chỗ con à, các như con nào, ngay bên Di con daw hỏi. sa dia tiap-tiap kong ay changi. Ngay kong ay sejak awal ngay may chang. Karena nga may chi juga meseyin leong siyo ngay chang Thế ngay á? kong. Thế như trăng kia à? Như trăng kia đi à, một trăng ngày kia lượng xa đi à, xong thảo à? Đi à, không cảm nhận Nga may chi dia ang siyo ngay chang leong gitayin leong ngay kong. Iya kan? Kio sa tiap-tiap menuduh ngay changi nga. Tidak ngay Thế tidak có chang. đi đi bà ba? Tình kia con? Em muốn à? Nyi sertakan bukti video, ngay pun gisip nyidiao, ngay udah kong liliao. Ngay kong lilin juga udah cukup, pokoknya nyi sertakan bukti video, saya kirim 12 juta. Kayak mau kira nih. Nah, gitu. Itu pecek deh wah, oi tolui wah dia. Iya, dia minta 10 juta, dia Lo Haipin minta 10 juta, saya kasih 12 juta asal ada. Gitu aja. Kaki jamnya ada video Kan deh. gisip pasen lah. Iya. Bang Jojo. Bang Jojo. Iya. Tapi jangan edit deh, edit juga tunjuk dia. Gimana? Một dùng AI nó tha độ dùng AI đúng không tuh tuh. Aduh, AI itu kamu seberapa pinter? Saya ini orang terpelajar, tambahlah ngay thụ suôi như nào? Như AI nhiều cái kau. Tambahlah dia ngay kong đi bay dia ngay mày con xoay nhì một thụ suôi nhìn. Ngay dia ju thụ suôi như nào? AI dia ngay con này, dia ngay ti AI à? Ôi tổ lui wah pecek wah kan như còn na, nhưng dia không phải lời kayak namanya AI dia ngay con này ngay tuh ti AI tambahlah ting suwe ya, tambahlah ya. Ngai juga berharap mudah-mudahan Janjan juga tetap berprestasi, ya kan? Itu didukung, namanya anak itu didukung. Ngai juga Yusun, Chongnya nya mau jian ya, begitu. Kita dukung, ya kan? Cô thế là papa, nhẹ hầm kỳ vào, lẹ nhìn còn lại dia, nhẹ hầm kỳ khi chụp rồi lo ngày còn vào, Lina, makanya saya bilang, kamu tampilkan itu Lina, saya kasih 12 juta. Ya kan? Nhị hầm kỳ khi chụp lại, ngã miền chén, lối ngã miền chén, video na chụp lại. Mẹ kesaan nih. Khi chụp ngã miền chén à? Khi chụp ngã miền chén chén à? Habis itu ngai baru tampilkan ngã siung nhìn moi à? Để có người nhìn ha, để có người nhìn ha. Iya. Ngai Video happy vào, dia sen ka ngai kong li dia ngai baru hamni ani kong à? Thế có cái video pun ngai kon vào. Iya. Pun ngai kon video vào. Ya. Jangan serta-merta asal menuduh. Trong yi ki Lo Haipin juga ngai pen nhiều, ngai juga mình tinh số dia ngai kong li ki boy. Ki juga ngai pen nhiều, ngai juga mình yang man magi. Ngai juga memagi, ngai lo si kong yi thang dia ngai memagi. Ngai cuma dia nyi ketika meminta 10 juta, saya kasih 12 juta. Itu udah oke kan? Itu oke nggak? Kamu minta 10 juta, saya kasih 12 juta. Iya kan? Tapi kamu silakan kamu buktikan, sertakan videonya bahwa dia ngasongin, mau dia juga melakukan hal ini, gitu loh. Iya. Kalau tukang ngay misalnya ngay kongi tuing sudah Lo Haipin dia jika penjuka. Kalau ngay kongi kyong aloma koji mona. Ngay còn hả papa, ngay còn ngay còn tuing sudah Lo Haipin dia jika dia tetap penjiu, tapi dia nyanyong kong boy. Silakan nyipan liongnya nyi sika liong sim ada koji mo yang kena. Ngay mepong ngasong nhìn mỏi ngay mepong ngay sit kong pan kiboy ada selama itu sasiong chào dia ngay sit kong pan kiboy baru kintu jangan kong boy ya. Nếu anh用嘢冇講良心咩，爸爸啊，最重要係女啊。nếu anh用要講良心咩？ Ya, ngay mangai lagi sen lah, silakan dia silakan nyi dia Lo Haipin dia ukurnya leong sim, nyi kan ngai pen juga hemona.
Masa Nyi serang Asyong Nyin Moy? Kalau you jangan nggak apa-apa, Nyi silakan Nyi serang Asyong Nyin Moy nggak apa-apa. Kalau mau jangan alangkah Nyi si đồ như vậy tùy thiên là tùy mò như nào. Kalau you jangan dia ngai bèo pan. Kalau ngai Asyong Nyin Moy dia juga yang you chẳng à tôi không có gì xì la mày nhóc còn anh này như đang ai còn kalau you jangan dia silakan dia Nyi serang Asyong Nyin Moy. Kalau mau jangan dia Nyi alangkah Nyi berdosa, Nyi mengarang-arang gitu loh. Mona. Mona. 所以我咪講咯，個肥料咪拉出來，跟然啲啊叻同隔夜講嘅然啲啊 can 超出來，啲啊 U 款嘅啲啊 can 都出來，啲啊啲肥料啲啊拉定來，拉出來幫佢看，拉面前，啲啊冇用罪啊吧，啲啊用罪我都曉喎，我把你mặc kita doang ni kita sakit ada nyo sadar nyisip 4 sali thang dia sau cho ni sebarkan ke Leong 4 sali thang dia nggak apa-apa. Ngày dia ngày mepong Asyong Nyin Moy tôi insu, ngày mopong Asyong Nyin Moy. Sertakan bukti, ngày koi ni tahu selalu ya, ngày kong ni tanga. Ngày dia yakin dia Asyong Nyin Moy tidak melakukan hal itu. Begitu aja. Kalau dia ngày pribadi ya, meng Asyong Nyin Moy lu ya ngày pribadi ya. Sip Nyi theo uang apa sih bagi saya? Ngay nggak sok kaya juga, nggak juga sok kaya. Sip Nyi theo itu uang kecil.對佢嚟講是按多了爸爸啊，按佢做啊，出二條啊，熱條都會做事了，幾百千會做事了，爸爸lagi出二條。Kemudian dia ngày juga kakek live cái còn dia ngaji zaknyat dia ngày dia cho dia nyisip lang thiau. Ngày kong sip nyithil itu cuma pancaknyat, nggak apa-apa, saya korbanin untuk anak saya nggak apa-apa ngày kong. Iya, ngày jujur nih kong, nyisau cho dia nyiputar balik dia kakek live. Silakan. Ngay chỉ đó dia udah open ya. Ngay cuma untuk nasihat untuk Ani ya, Ani dengarkan saya. Nyi mau tanggapin kita usah, Nyi mau tanggapin kita usah Leo. Kita usah kong ma. Mau Papa, nggak mau tanggap. Cái thứ này ngay khot anggap mau Leo. Anggap mau dia Nyi na. Nyi song tambah live, kongku silakan. Tapi mau tanggapin kita usah Leo, udah cukup. Ngay mau anggap dia Nyi dia mau ya. Dia ngay song tambah live à. Ya, ngay mau anggap dia Nyi nào, ngay mau anggap dia Nyi này, ngay mau anggap dia ya, dia không cầm chiu của ya. Tambala, mohon maaf ya Tambala ya, kamu dengarkan saya ya, Nyi mau pancing nggak anak angkat untuk komen ke sang CEO dia? Saya cuma meminta kamu jangan pancing lagi, oke nggak? Ini mau nanti bang ấy pancing mau kita bukan, saya bukan berkata tentang itu. Tolong jangan dipancing, dengar nggak? Ngay bagaimanapun ngay tetap pongang Asyong Nyin Moy lah. Wow apapun lah ngay kong ina Tambala. Cảm ơn Nhi Papa. Cảm ơn Nhi. Teu cuyit dia nggak telepon dia ngaji sih dia Nyi dia juga kongboy tolong dipilih-pilih mau lewat ya. Ya Ani ya kita dia mau lewat mau ikut dia sao dia. Em mời Papa, mau ngay mời cả liên nhưng không nhìn kêu nhìn ke nhau à. Oke. Nyi cukup sih ngay udah kong Nyi thang leo mau lewat. Aku turun ya. Cảm ơn Nhi Papa. Oke, bye. Papa. Bye. Nga lẹ Tambala ay nga lẹ Asyong Nyin apa mau nhìn salah Tambala. Tambala, nhiều phút biết à? Hả? Ya lah, lihat pun jangan kalah, kita bisa kong masih nyithil áo ya udah, yang penting video juga yang putih, mau nyithil. Hay quá. Hay Mona. Cái này video chụp lại. Chụp Mona. Dạng đồ ngắm miền, dạng đồ chín chò, tao thọt chàng, nhịp kén tổ, tao lệ đèn lòi. Hay Mona. Hả? Mày mua sang xe lấy cái lần phải thổi thuật lấy bà kỳ bệnh nha, kita ta bị terima aja. Ôi lưới và Tambala, ayo, còn đi lưới gì con, kiến tổ chung lưới gì kan? Hả? Ayo dia ship theo à? Yang còn na cái bộ đi chụp lại, như tao đây một bên kia theo đó nè, cái như còn nè. Hay na rồi đấy theo lưới chụp lại đi kỳ món na chụp lại cái bộ đi đây kỳ từ hiông lèo. Âm kén lúa chứ, âm kén lúa, kiểm tra lúa. Hiểu không? Hiểu cả như còn á, cái hiông lèo.
你跌到你條女啲啊，cái bộ đi tu na唔出啲啊，用在講嘅啲啊，啊，cái講嘅你都每天唔出嚟啲啊，啊，佢都囂嘅咯，你講，cái gì啲啊，cũng hiếu上như清楚嚟啊，啲啊，上清楚 bèo 嚟 ta 啊， những cái mà tả lá thế cái bằng bật những cái mà tả yang penting aja cái bột đi chín chín chủ chỗ chứ à, mình hiểu kiểu á, dùng á video啲啊，à tao thật chèn chèn nhịp cái tủ à, tao lấy tiền lôi à hả, à tao cho tiền lôi à mà cái gan, hay món à, xem chơi講嘅事冇用喎，咁你講喎，用chơi講嘅都有講，chắc chắn都有講à，hay món chị các theo một những khi phụ những khi phụ thật thì từ cái lúa những nữa ngày bên của những khi phố, hay một to lòng gì được à, nhìn ngay miền trên tôi kêu to to rồi à, bạn như講啲就唔敢ngay miền前啊，都用啊，像譬如我哋啊，你簽赤到咧，你啊安弄不到啊，bạn như講啦，啲啊切酸啊，跟住初熱啊，bạn như講啊，呢啲nhìn啊啲啊冇目的嘅前講嘅啲啊，中風時啊，粗擦時啊，跟住初熱啊，bạn như講啦，啲啊。你工作大嘅啫，你cũng mệt chạy chạy ta kita cho水晶nha theo bằng chỉ tỏ nha 우리 시대가你cũng mệt chạy vậy theo bằng你cũng bị nhắc kìa nhắc bỏ sao你cũng hiểu hiểu nó xong nhìn ở ba thế một cẳng anh nhong còn ngay tụi nó ăn gặp đi nhìn mồ leo hả ngay cái thiên anh nhắm có họ thế nhưng mà không ai nhìn làm kêu chi này nhìn hả à chứ buổi tối lui đi mà cái chỗ chuyện này cả lẽ anh nhong nhìn to ăn to còn to mai bộ tí na chuyện lại thôi tôi chuyện lại không chỉ còn ăn to à sao hay chứ bộ tí đi nhìn na chuyện lại không chỉ còn ăn to à còn ăn to một dùng à cái đó còn trên kỳ đi à không chịu xuống à anh nhong cú hiếu như này lưới bụng bụng như này lưới như vào tổ hồ nghe cái中風嘅下啲啊嘅事了，你講咧講話拉屎拉尿了，粗柒了，你看係冇？係啊，拉出嚟條女啲啊，嘅部電嘢拉出來喲，係煎雪氣啱面，煎雪氣嗌，啲啊，係冇呐？個隔你講嘅嘢啲啊，拖出來喲，到時就睇生蛇咯，隔你講阿你咪半夜亂來嘅，啲啊，上清楚來嘅。hả à bà lại ngã lỗ con hàng con biên con nhỉ nhớ lấy nhỉ nè bạn nhỉ còn nè nhỉ lôi á cái về lại lại sốt tăng gì đó nè cái về lại cái về còn cái về lại bằng tổ cho tăng gì vong nhỉ khiến tôi trở lại ngay con mặn xa cái tên nghe bạn nhỉ còn đi à mặn xa yêu sang sẻ cái về lại bằng tổ cho trắng vong nhỉ mà ngã bà hiểu phân biệt mẹ hả ngã sao nhà bà hiểu phân biệt mẹ kiện tin anh nhìn mẹ hả wow như想ai lùng quỷ à ai想ngã bà即係mà ngày cả ngã bà唔好啊因為肺心肝嘅嘢啊冇心肝嘅嘢啊你想ngã bà硬嘢啊ngã想你阿爸啊咁hiểu phân biệt à哎呦真是想一兩年啊啊因為到你嘛繼續做出啊係冇啦幫你不幫襯啊啲啊hiểu thang để kỳ bơi mà hiểu thang cái係冇啦啊chọn được唔chọn à chọn được chọn唔chọn係冇啦tự nhiên cô nhớ tạm bà là YouTube theo còn na cái bộ tí chụp lên你知唔知含到乜嘅啊嚇kết chết trong này nè hiếu à yêu mục đích à cái nhung cho đấy à cái nhung cho đấy係準備累啊bạn như講啦啲呢時流係片啲冇好事嘅嘢啲係冇啦因為到累你嘛繼續做得出啊嚇còn yêu bộ tí啊那唔出嚇係冇啦加多兩條半嘢啊文明子時流係片啲你中風㗎下啲你出柒了來時來尿啲今日初熱啊你流係片啊啲係冇啦你按樣杯就講咗係bộ yêu ship theo à你看你沒累面你沒準備累就沒nhẹ hầm nhìn bún ship theo你
kiếm cái bộ tí chỗ này nè, kiếm chỗ đấy nha. Mỗi điều ôi chín trong ngày yếu bạn như có ngố nhá, mỗi điều mình anh ăn bởi gì nữa bạn như có ngố nên món à như phải thấy sáng xe ô như mỗi chiếc mỗi đĩa ship theo đi à bạn như còn đi à hả mình ngay yếu như bà hay ngay yếu bạn như có ngố như phải thấy sáng xe ô tôi xí đi à nhé xí bột đi à sẽ chẳng chẳng lo yếu bạn như có ngố đi à nhịp âm kia là cái xí bột à sẽ chẳng chẳng lo à bạn như có à đi à hả sẽ chẳng lo à sẽ chẳng lo sai nè đi à nhịp âm kia nè đi à你冇上到啲啊，哇！人家隔嘢樣講下，邊度冇部啲嚇，哇！對前啲嚇，部啲啊，你冇啦， những cây có những cây không nào để 係嘛？ cái cây có phải không 到時啲人一時部啲都係成長長來哦，隔嘢講哦，啊！你冇人你咯，冇人你設計哦，你設計做出嚟咧生死啊！呀，因為到呢你買嘅就做得出咯，隔嘢講哦。你真係人意設計，啲啊，啊，隔你講啲啊， còn đeo sáng tay vẫn 你 như 真 xe 係真嘅去年啲啊，正一再啲啊，正多10年啲啊，啊，你真啲年啲啊，啊，要本事啲啊，你牽佢出嚟我面前，隔係講我無地，啲啊，我爸爸我相信阿爸講，先我相信阿爸先。啲啊冇用再講好吧？啊，哎部啲喎，啲啊，啊哎那全部啲搬翻上面阿爸講喎，啲啊冇用再喎，啲啊，二度我上面阿爸啲啊，cái bộ tiền như là nó出嚟話搬幾話，啊，啊thật chang chang嘅啲啊，啊拎定嚟啊啲啊，啊樣樣二嗌，你冇啦。睇生肖，等到二係啲睇生肖啦，未上生肖啦，我跟你講。即係做呢咧用現啲啊，你要講， thì cái tao luôn sẽ phải xin nó để dịch vụ hả? dịch vụ thì cái tao dịch vụ phải xin nó 你擺錢啊？自家計熱點要分擺啊，等擺啦，擺咗先講嘅嘢。thêm công hoa trái 照咗先講就擺啦，你唔是水母，你照咗先講，你照咗先講。 yêu cái hoa các hội như những điều 你照咗先講啊，等擺啦， 係 是 啦 水母。 có vòng Số vượt như gì này à? à Số gì à? Chiều咧phải nhìn đi à, thúc sim con này nhìn à, bu sim con này nhìn à đi à, lá sọt mỏ đi à. phải phù hội như này chính là bỏ yêu gì mày họ hả Sim con phụ là phải sim con nè, cảm nhận nhìn nè, hả? Cái mô dạng mô trẻ nhìn đồ tệ hả? Hả? Ngay cả nàn xa kia giúp tả đi hả? Ai chú lý ngay ai yếu như hệ nàn xa. Em mô nà, như nàn xa. Như cả cái mô dạng mô trẻ nhìn ngay từ mô tả lý nhỉ? Hả? Ngay cả nàn xa cho em như tả lý. Ai yếu chơi to lòng xịn. Và là dù sao hiểu. Dù sao hiểu nha, không sao siêu à, đồng phải là冇落水啦咩？冇同你公嘅咩？冇落水啊？đồng phải là thằng đồng講咩啊？ cái việc kia làm một mà đấy cái con đó đấy cái của ta đấy 貪要食人佢睇得貪唔到啦。chỉ có lẽ của ta nhất chín bao đây có lỡ mà hả cái của ta Hả? này nhé
nhưng mà nói phổ ta mò nhập thì là phổ ta đi cũng ba hiểu hả đừng có cạnh ngay sọn còn mặt đây khi phá danh có còn mặt đây nhưng mà thằng tòa hai cùng mẹ lý cũng đó anh lý còn cũng trả lại còn lại lý cũng thể hiểu là thế bà ta tôi mà ta giang lép phù thì như này hả anh phải cái thu đi giờ có cũng còn không thu đi ha phù hồi nè nếu bạn thì Jun có xong cả kẻ lẹp à chẳng ai giang gì thì cái mô tả làm ở đây theo bằng tự hỏi phù như hồi cho như này như cho như chiêu ghê tầm bạ lá như cho như chiêu ghê còn ghê đó còn ngay trên Phật đi theo không còn tê với mù tà tà á loại phim á vô gì đó loại phim á còn trên phá tê với cái kiểu ma luôn đấy mà hả lấy lấy bóc ngay mà mua trẻ như xong thế này mình nó ha hay ngay tầm ba lại với nhau trong bóng cá thì chỉ dùng trong xe hay con mua chết thời á hay ngay mua nhau trong luôn gần bên kia téo ha mình nó li bóng thầy chỉ câu của thầy còn lộ chứ như đó có gì đó họ lượng cái đó như tôi cũng bị tạ ha hay ngay tôi lưới cũng bị phèo lưới cũng bị tạ ha mà tao thôi thì mà tao biết không còn cái hàng thịt mình mò để cái đêm còn bảy nhân hồ bảy nhân treo nhân phi phá danh có Jun có xong kẻ ta cả kẻ lẹp còn cái đi tao theo sẽ nhân có sách rồi có cái theo băng thịt oi phù hợp như nè một một mình xíu mệt bảy nhân kháng đây tuần như này kháng theo vẫn theo bao đấy đó chính phủ bắt buộc món đấy cái sự chính phủ ban của món đó cái kiểu gì sùng bộ đêm dư thấy vậy hay vậy và sau ăn to tầm bạ lá nhấp là vậy không phải sao cái sống thế này nhắc đồ nào không sống thế này đồ một số cái nhỏ luôn thôi chỉ cái bãi thật nhau thật lo sao cho giúp người ta thì vậy béo luôn hay chăng ngay hay cũng nói tôi thì ở lên cũng bỏ ra thải tạ pin pin piang piang tìm lồng á có cũng tạ gì luôn cái là những thằng kia không à cái gì mình nhìn suy lo của các bạn tôi không hiểu lùm lùm của nó loại pin tôi nhá không biết loại pin nhưng rồi thì vẫn tôi tự ở cái không còn những loại như này chân tủ đâu nhấn vô thì nào loại pin vô nhìn chính nhấn vô không nhấn vô bàn lùm bong loại pin loại cái tủ tầm bạ thì thật phá tê lưới đéo như bọng bột đó nhấn vô bàn lùm bong nó loại pin đó rồi đi đâu còn ngay đó thì nó phá tê lưới đó phá lẽ phá tê lưới đó nhưng còn phá tắt mong muốn sao làm chịu á các anh ngay đi như thâu dịch ngay rồi chịu á cái về toàn xe dân đấy dân càng càng tiền cái về xích xe dân nhá xe dân càng tiền thân lọ các anh về xích xe dân nhá mình sẽ dân càng tiền ra cái nên thì nên nó không đi theo này đi theo xa này thấp đúng không cái này cần như nó đọc sự chuyện nó cái kéo bằng thịt như nó em đây có bên thủ lý rồi cái mới tiếng tổng tiếng nhạc hiểu tiếng tổng tiếng nhạc hiểu tiếng tổng tiếng nhạc hiểu tiếng như là lỗ tôi như này hiểu bằng chữ nhấp về gặp nhấp đẹp bằng này nhấp về cái loại phía nào đâu hết rồi mà bảo lại cái phù tuần này họ diễn gì lại cái phù tuần này họ cũng liền hay xuống rồi cái kho nó tạ thì cũng như cái là bạch kia nhiều họ luôn đó thấy ngay chỉ một phần tỷ lệ
trên ngày mấy câu bên gì lý cũng thủ lý học bên gì lý bông thầy thì thủ lý học kiến cặp với tôi ngay bên trên này tôi trình viên á thì chẳng nhận thấy chết cái câu bên gì thủ lý học cái câu bên gì lý bông thầy thì thủ lý đấy cái tôi cũng cặp bên trên này chết cái cộng cái chẳng nhận thấy không phải ngay bên gì sòng trên thủ lý ha anh ấy thâu bị cái gì bạn cả nè chỉ đen năn theo cái nhìn là u chỉ theo cái nhìn sao theo cái nhìn nhá cũng cái chi à cái bài số ta phát u như mình vì sang học bộ sai sang học sai có thể ở cái chẳng gì chẳng đầu gì chỉ mua cho theo bằng chỉ tao đó nhưng đi cũng tặng đầu gì thì cái vấn đề là đi cho theo quả vậy như này mua ta mua đi túi để đó cái thiên siêu siêu như thủy nhìn siêu như thủy nhìn đấy hỏi nhìn nè chỉ như mình trong ai phần lưới gì đó nó sợ chẳng ai nhìn này xong rồi chọn lui cô là hỏi nhìn này bọn bụi nhìn này thế nhưng bị đó lui mà cái tôi cho để chuột lên nhìn đấy nó là siêu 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 em bà mua theo ai à không biết mà để cái một trong có anh chị xích theo xích gì theo chứ mèo mình bình mua xong con cái liên sao kiểu sao cái yếu bổn sự chịu đi theo lui à sao cái bẩn chỉ thuần đi theo thôi của sao cái yếu bổn sự đấy cái miệng này đấy cái siêu gì thì lấy lịch theo lui đấy bởi tao mai cho đến hết sao cái như ăn bụng của đèn lái sao cái chạy bụng của sai sao cái thành cái cho đến hết tan ra một bạn tình thật thế nhưng tình thật cứ ta làm má ra hay đi khám kiếm buổi đó đi tôi ship theo hay món cái còn ship theo nó bộ đi chuột lại một cái đấy xong nhà ba còn ship nhị theo cá到2条đấy một ship nhị theo đấy tam chuột bộ đi một dùng chơi liên cả nhị còn này cái trạng nhìn thế tôi thôi chuột lại một dùng chơi cái video một sẽ có lên ship nhị theo đi nhưng mà chúng ta ăn khổ tại đó đấy ship nhị theo hay món nào là bảo là ta cái chính trong nhà nhìn chính trong nhà lộ mày lộ chính trong này một ngày tới bỏ cỗ nha đi lẹ có người nhìn đi ngay mà lý kỳ hình ảnh xa lẹ có người nhìn đi anh na chụp cái video hay món nào hả anh na chụp cái video hay món nào ở sao cái phần chính theo trực tiếp cái video đấy chỉ còn tổ tiếp theo năm ba cái lượng theo nó bảo ba phun ship một theo cho nhà ba ở video một dùng chơi còn liều bên bây đấy để trả còn nhìn kia bên bây thì chỉ cả tôi chiều chỉ nhìn ngay tao hay món cái dòng bây dòng có anh mua xà làm anh giống bọn mình như nào họ tập tiếp theo em như xà làm mà đâu ngay tôi còn lui tạm bà là tôi phải chiếm bị lui bà anh nhau họ bây giờ còn nghệ thuật ai ship theo yang na tôi bộ thì chuột này lên như mấy điểm bị lui anh nhau họ bây như tôi còn nghệ thuật hay món các chồng bạn chắc gia mình chính nhìn như ship đó lên ship theo lui nhưng bởi ôn uống bắt gạt bởi trùng cả áo phông về nhưng bên có họ chua chát lại chỉ lại nháo chồng nguyên này họ này mù hay món tôi ship theo tôi kỳ lời còn đi bây giờ gì lắm vậy còn anh coi ship theo
把钱都被做死了，冇講出條。唔該啊，trong kia nhưng mà chị bạn thêm người làm chuyện lưu hả để hắn cho anh chịu khó để thông nghe hả hắn cho anh chịu khó để thông nghe này rồi hiểu à hiểu cái nhìn tôi muốn ăn phải là như cậu là tập là ngay mày còn bè tao còn cắn ừ cái như anh bị thấy cô như này giá hay kiểu thông như thế á trong đây nhau đây chị phụ của này thông nhìn đây à ăn phải rồi đâu như cậu cái cậu hay ăn kia dạ chỉ cái gì hay đâu cái ăn như này kia anh nói của bang rồi dulu dapat minum apa mun kita sih kopi mau hả thế nó á lên như cái đấy ở nhà chơi nhà đi chân nhỉ rồi nó chịu rồi an tâm nha cô thiên nhìn kia mỗi nhìn còn sĩ phu à cả thiên nhìn à mỗi nhìn còn sĩ phu à cả như cậu nè trong mọi cái gì thế đó áแล้วก็นี่講話最nhân邊講嗬，熱部款嘅湯圓啲啊，最快喎，ăn快喎，因佢就攞啲麥喺度撳咗，把佢做出嚟，熱部款嘅湯圓啊啲啊，nói phim như chuyện chi mà ai nè như ta tập tạm cái bọn này một mình này bạn như chẳng bạn đâu sao cái bọn cái chuyện chi mà ai tạm cái bọn 佢啲因為就攞喎，咁把啦， như gặp một gặp cái như cũng như bị đi chú đeo khỏi xin kiểu như gặp chỉ tăng bản cho hạ phạm cái bọn 冇用再講嘅咯，你拖咧研究款嘅研啲啊，到隔你講嘅研啲啊，拖出嚟哦，冇用再哦，啊，咁呢件係難受啊，啲啊，太生氣啊！mày搞笑á như còn á như một với 10 để ship theo đấy à như một với 10 để ship theo với hai như còn sợ một sáng xe à nếu TV còn bong này chỉ còn là bị chi bị tìm chẳng ở anh nhầm hình nếu mình còn bong à các bạn cái còn ly東西hay món à mày còn trên nhân bên còn mày còn y上堂啊有相信阿爸唔有分別咩啊你嘅面前龍鬼啊嚇你龍鬼你上頭要用係龍道嘅啊龍道我相信阿爸啲啱nhìn係有啲我相信阿爸nhìn cái nhìn cái hiểu phân biệt nhìn à mày phân nhìn cái lùng đạo nhìn à thế bị gửi đi nhóm sạch những chặt nhé quên nhìn ngồi dùng mình nhưng không hay cảnh cái ngay làm nhà trên một cả mà liệu à chị là như ngay từ cái có một cả liệu chị là anh mày cái lên nhìn đi à cái cả cái mô dạng mô chạy nhìn liều đấy à chỉ cái chỗ mô còn ấy hàm cái một cả mày vào hả cái chỉ cái đi à chỉ cái cả này sao đây cái chỗ đá đi vào hả nghe món à bạn như cả cái cánh vô cày đây cái mô tóc chụp ba theo sáng nghe hả như con kia xíu à chỗ đá đi vào cái cả này sao cái tôi mô đá đi vào cái cách một lo vô đeo thì đều lo em ngon à trong cao tầm các bên nằm cày gì á muốn ngay cày gì á tôi cày siêu tôi có mua tông nga thế cái gì phục vụ những người đó chưa tôi cái lên nhìn chú cái thiên liao nhân bên còn họ tiếng những cái trăng hiền nhờ thế là tiếng những cái trăng hiền xịt nhiều dân xịt ngay hay xịt cái theo dân à cái sân chị ngay ngay sân chị nhìn cho tập bảo ngay sân chị nhìn cái ngay dân chị như nhìn mà nó có à đây bọn tung bằng tiền khoa này mà cái thứ sao còn nói như tụi à đây để cái gì vậy à ngay chị kim mẹ kêu tập bảo ngay chị kim mẹ kêu anh tung đi cung nhiều mẹ kêu tao mà cái thứ sao tụi còn nói ngay post nha à đây terima kasih ya nih bang Teo karena kau kan kon banti asuhan di kumia vì là tôi anh kita ba đấy
Ki ADD ngayon, may ADD kiyo. Ki ADD ngayon. cái ADD và tatap yang na cái mau Ya, cũng may nè ADD kiyo. Ki ADD ngayon. tất nhiên có chuyện ngày mà cái đó như chị bé mà xỉu à cá nhà ai mình chấm non được như thế May sen shit ni. May sen shit ni. nhưng chị không nói làm bà là còn hầm như một cái anh chưa nào đi đi cái em mai cái nhưng chỉ cho anh phải rồi nhìn nó không cậu nhìn thằng cậu luôn cậu tổ xí à như chiều từ món nào 你想到社科紙咩？有分別咩？係冇啊？係啊，chỉ các cậu nhìn thằng cậu luôn đấy cậu tổ cậu xí chứ mèo vì nhìn hầm đi theo là chơi một cái được tôi nói chưa á ăn này thì đều bị nhau 像咧年啲係未先乾肺，然後冇先乾嘅年啊，比較唔感染年嘅年啊，係啊，又唔係人用啊，用做啊，phải rằng mình tiếng Duy thầy chưa với bọn nó Duy 但係仲要啊，但要你成日你唔理人多，你唔理你平腰啊嚇，平腰又好，千節又好，乜雞都好，係啊，你唔理咁多，何平腰就熱樣冇可講，咁樣講，因為就呢何平腰熱樣出賣啊，熱樣可以嘅。啊，大拿嘅樣，而家肥數啊，你説咧嚇，二都冇二個嚇，冇相處過，係冇啦嚇嚇，有冇啦？ anh chỉ phải nhìn anh mau sao làm mà đấy nên唔係當嘛啊，呢事嘅跟住天咗鐵淡白啦， mau sao làm mặt đấy đấy còn chỉ trong na chiều mau sao làm mặt kia chứ chỉ trong na 係話 chiều mau 即係叫啊，叫嘅話佢唔撳你算嘢咧，設計到照啊，係啊，佢都唔撳照喎，係啊，設計照佢都唔撳照喎，係冇啦，佢照你最多咪一般冇到家嘗試，般冇到家嘗試，般冇到家嘗試，係冇啦，佢唔撳照嗰四貨喎，係啊，佢唔撳照嗰字字一字五喎，嗰字字疏疏嘞喎。 vô của na nhóm tôi những vô bằng thì tôi à trên chống vô của pan nụ mong á hiểu pan nụ mong á để tôi lấy bằng thì tôi đã anh vô chạy pan nụ mong một cái hiểu anh vô như sống thế này liền như nó chân tệ dưới đây chân tệ một ở như sống thế này ở công viên tôi tạo thế nha ở công viên à tôi đổ thế này cũng rồi à 但係見到人多災難，白白啦。嘅天啲啊，要確唔過目了，按多快嘅嘢啊， ano kita ada cho sáng sớm đấy ano kita nói đấy là trên trong một thiên ni một tỷ lý này trong cho sáng sớm và hỏi những bà kia em mẹ những chút với một kita ada đấy trên này thì nó một mình đi cũng hay chạy phải tả đấy nghe một chỗ sama tông cũng phải nghe một chỗ sama kawan nghe trục viện lại phải nhé bạn cầm chiều nhé chợ ấy cầm chiều như là chiều nhiều một chỗ cho ai ngay tâm thủy à 即係驚咩咧？裝到按樣啊，按樣按樣嘅弄痛嘅啦，你講啦，曬人吃啊，曬人吃嘅咪係驚咩用嘅所灰啊， thịt to thật to như anh ta mổ mổ cái na nhưng nó thịt to thật phải là to thật sweet thật vẫn to sweet ra cái nào lại nên hai cậu ra hai cặp ra à 啊驚點做啊？係啊，佢做定氣啲人喺度轉銷，喺轉歡喜，係驚點做？啲做到啲提升社啲叫唔到啲都踢埋你啲sao cái thịt ở cái tay trầu na nhau còn nha những tay trầu ra những tay đẹp kìa đâu phải sự thật như mấy cái hay không những 係 tay 驚 cổ 點做定氣啊？啲係驚點做定氣啊？啲佢做定氣啲人我要到開心啊！同你講啦，要到歡喜啊，要到 happy 啊！啲 để phải xin như mày hăng hay lo làm gì hăng 係嘛？行下去，我看你行到阿妹啲
thằng đó à bơi thân. Dạ. Còn đi kia đều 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 quy thất mà. Dạ. Nè, Đi đi gặp thổ tiếp theo á, tiếp theo nó. hay á, ship theo à,你看啊，每经没到来，哎呦，真是的呀，哎，父母你那趟到你讲 ship 条啊，就滴已经没到来啦，你看，哎，ship 条啊，那全部掉，你看两年，一到 heo，哈，哎呦，真是的呀，啲啲edit都 edit 到來啊，跟你講啦，啲啊，冇 edit 了，真裝了，跟你講哦，edit 是你是用哦。Một xem con nào vậy? Tiểu quân khen chủ đi là hả? Hay quá. Ờ, thân bè các thiên bè phải cái sao Hay kita quá, sa trò hiệp hay quá. Hay bon à. sao kita quy chính chỉ là Nhiệm cầm lấy chim ngay, à, tụ thiên lấy chú lý nhỉ. Bạn như講啲啊，hình như lấy chim ngay, à, thiên đôi chuyện lấy chim ngay, à, tụm sĩ đèn thiên nào. cái cũng Hay bon à. rất là Ý, nhập lăng à, à bà lạ, nhập lăng à. cái mô thủy nhân với căng à thế Hả? cái mô thủy căng siêu căng lên cũng tạ Ồ, phải mô nào ngày tí chứ ngay gì xí mình nhập lăng à, à con đó nhung nhập hả? nhé bà lưới cũng nhập gì nữa Ồ, nhập lăng. cái lưới mà như thằng lưới cũng là Không đó. Anh nhung thằng đó, món quay thằng đó bà lạ. Ý còn nhập lăng ngay tôi con đó nè. Nhé nhóm lấy bà lấy món quay thằng đó, cái mẹ chen ra món quay thằng đó. lưới cũng thường thì là tùm buồn này cho tạ tỷ thôi à bởi câu cũng tổng chân chủ đi giờ ta về đồ ai à phải đồ đi xin chỉ ra đồ ai ra tổng chân bể tay Tên cái做電器，係啊，我點解唔做啊？你做電器啲啊，我都會燒電器啊，點係啊，解ngay幫你電器啊，ngay ngay 你 ngay 話啦， tôi phải cái tổ chắc đi cũng tạ đâu hả đi cũng đi chặt cái 即係啦，我做肥啲料工打，你上到料工見現到打， gì 你 vậy 冇啦， tổ hiếu hiếu bằng chỉ to mình đi chủ đi suýt đó đấy 你上到嘅天啊，見現到燒啊，見現到打， à giống mình 料 đó 工是被打尖喎，明白啦，你有聽過冇？打尖啊， à cái tạ chín cái 腰喎，啱你到腰喎，打尖啊， như con cá sù bia sao cái giả tạ thì thật cái chịu cái chín người tôi cái chín cái đó mua chạy cái không cái sù đi cũng tạ 啲用數嗰啲啊，啲用數是要料喎，要尖喎，要嘅點喎。 cái phổ tao nhập đâu vì việc vậy你看cái 你 như 老 con 公 nhập 是被打喎，跟你講啦，被打尖啊，跟你講啦， thì có sự o nhân viên cả chăng chăng Phật tinh tăng tiền 跟你講啦，像用去做除惡嗰啲啊，佢落定水都係用定料工啲啊，佢拉定渣啊，拉定田把嘅料工都被打嘅。 phía ở bà bán này phía ra đây tổng xịt là cái anh mấy bà 啊， ngay bà khi anh tổng xịt ra cáiคุณà 天氣啊，冇落啊，冇落水啊，當白啦。 yếu lọ yếu lọ từ à anh như phải là đi à như là cái chậm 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 你落啊， anh à cái sủi tiền này hay nhiều cái sủi à không có sủi tiền nữa à có đấy à cái sủi tiền nữa 落水咪過量咯， hay ăn bạn sao 啊，唔會人收，唔會人協啊， lim lim lom lom à à vậy cái ly cũng chọn lim lim lom lom đây cũng 佢 chăng 響 chăng 冇天咧嚇，當白啦，係咪打你去買都被響到冇天咧，個料工會響到冇天嚟， cái chỉ về tà như thế nào kìa
tại á tại vì củ heo như này đó hiểu heo ăn theo thịt pha đỏ ta cái phải như nè cái cho phải đó tôi chỉ hiểu nghe không đâu một tiếng chứ không phải trôn còn đi còn cay còn thịt còn bồng bột như à, không cắm cắm thịt đâu à cắm nhìn thịt nó hả đấy hả như cầm quỳ hả mó đó như cầm chiều hả à, ừ sao chỗ cho gì rồi chiều đi thế sao chiều hay mà nào thế sao lách đến rồi thế sao lách đến rồi chiều hả hả anh nhong gan thế sao tôi đi hay mà nào thế sao tôi đi ngày ngày yêu chiều sao mà nào anh chiều chắc là đến chiều hả thì là chiều hả hay mà nào chiều xe cô yếu chiều cô mới sẽ hỏi cô chiều chị ca đi thế hay mà nào chiều ở chiều lượng nó có lý hả thì là tuần chạm tuần số gì đó hả bệnh số gì đó bệnh chỉ bệnh có bay có gì cơ hay mà nào thế sao lấy chiều lấy tiền lấy chiều bạn như còn thế thế sao lấy tiền lấy chiều du về thì mày thế mốt sao mốt du hộ thang du hộ con chỉ có mốt tùy dính một trăm thanh phát rồi hả ừ nhìn nhưng mà hình mô tô nhìn mô tô phải mô bóng bụi nhìn tiếng mà cái mà là nhìn chiều kỹ các khúc đồ tệ như còn nhìn vẫn chiều bởi tao mà ai đó thì đó như mô tô xa là mô tô phải mô hỏi nhìn mô bóng bụi nhìn tâm mà để thẳng chiều cái hồ cái trò xa đó cái hồ cái trò xa cái đấy của ngay có bao nhiêu còn nó có bị phun rồi nhớ ra cái thủy ọ ừ liên nhìn bởi sống chuối oe là phải là sai lui cái con nha nè lui đi con lui tin lui tan mô tại hồ con cái còn tin tan có xuống nhân tàu leo an tao phụ cái nhân thực tế là thế một cái đó hay quá ừ Asako đó nhân thành ra chạy cũng TV chứ à hay Asako tin tan như mình đi hả lấy kinh văn thành nhân thành chết ra mà như mình đi chụp chiếu rồi bà mai dọn dọn đồ chiếu rồi hay ngon à ngô trong con là tội tại những nông siêu cô cha cha có đồ của la ha ngoan phải cái cái mười đó lui cái tung bộ còn ship theo na chuyện bộ gì rồi na chợ món ship theo na chuyện bộ gì à phải trong ship chị các theo như bộ gì lão kia xin mời ta lão thì chỉ mà chị các ấy chỉ gì cái mô tả là mất có chỉ đấy mà phải có phải đúng mười ta là nhá chiều nhân xin mười ta là hay còn chị cái này được cái gì tụ hội nhá ba cái gì chứ hả nếu mười mười nó nhiều dạ không này cho lì chả còn chơiของgan thì bảo hay chiều ký gan hay món cấm như bóng bút ngay để hay món như cũng ngắm chiếu như bóng bút ngay để hay món như bà ngay thật chân cha với sự với chứng con mà lấy như bóng bút ngay để luôn trồng đồ bóng bút ngay để ngay cho mạnh chiếu hay như món thằng bảo mắt thằng bảo mắt như thằng bảo mắt thằng bài như thằng tôi cũng hiểu mà mò xem như thằng tôi cũng hiểu mò cu lung lung rồi nè nhưng các chạy phải coi không ô tìm bố tìm luôn tàu bà thằng bà la tàu ở đây nhé bà ta nhập hết nhưng mà có ấy chuyên này thằng này đó thằng thầy sang chuyên kia nhung tiền phá đi đấy mẹ anh thầy sang là làm thằng thằng đó ấy chuyên kia cái lưu linh theo hóa của như bị trắng chịu cho thì rồi hả cái lưu linh thao hóa của như bị trắng chịu cho thì rồi đó cái post ngay như loại phim nha như hàng hay như loại phim như làm loại đó tại chạy theo hóa của lại bên đây tất gì như cái gì đó như pun cái pun xoay tỏi chạy lội chạy chạy là khai nào khó lội đó
như lâu rồi là để theo hát cua đó muốn giải thích gì muốn nói giải thích gì không Thế anh nhau à, anh kể thế này như nào hả? Hang lũ đối với phụ gì à? Phải như còn nào, phải thể kiểu à? Thế à? Trong đây trả lò hải thiên đấy à? Trồng phong trồng thêm gì đấy à? À, hay thiên lý siêu kìa, cái nhau gì hang, cái hang cái nào đấy à? Thể kiểu à, đối với phụ gì kìa? cái biết xích mẹ cô kia là sẽ muốn bài được cái ngay xích biết xích nhá cô xích nhá cô xong là tao là xong như là kiểu nhá này ai lại thêm thật lại là cái mấy cái phía ha Còn anh những con gì lôi tạm bà là. thì các kiểu mà không chịu lưới vào không phải là chỉ có theo kiểu mà không chịu lưới vào Còn anh những con gì lôi sọt nhà. Như thế ra thì còn tỏ lương hộ tiêu phụ này à? Cái tỏ thì còn yêu ship theo à, yêu bộ đi à, na ship bộ đi rồi ha. Rồi mà ai quân lôi à, na bộ đi nè. Ha? Như thế cái bữa rồi lôi liao. Thế à? cái mấy chuyện thì tôi theo bên gì à chừng mày bằng tiền xanh tìm gì đấy vậy tình tăng này bằng tiền xanh đấy vậy Ồ. Mô hồ là nhau nè. Nên nhìn mô hồ nè. Nha. Bây giờ xì lộ hải phím đấy à. Trùng phong không bằng trùng tiền xì đấy à. Mô hồ nè. chẳng qua trong tài bằng tiền xanh thì phá chơi tôi mày mùi phá chơi người ta tặng bảo là ông trực những một tổ về tiêu thạch kiểu họ mùi phá chơi từ tạo thành phá cũng nhanh phá chơi một giờ đó tại so tôi so hai gì cả cái phá chơi mấy kiểu trước môn của nga họ nghe mày bông gì có ngon tiền hết à cái mày chỉ muốn Có tụt hồ nên ăn tô à. Tô phải ăn thôi rồi. Tô hồ nên ăn tô đấy à. Ngay tôi cũng bởi thọ tô phải à. Gạn như có nè. Thế à. Ngay tôi cũng bởi thọ tô phải. À. Thọ tô phải đấy à. Tôi này mô hồ chụp. Ngay tô hồ đấy à. Tôi này yêu hồ chụp. thì đó Tô hồ rồi nên ăn tô đấy à. Ngay tôi chỉ chọn ai tô hồ nên. ổ trứng vô hộp bò là rồi những hồ xin mình những hộp bò Thế mà nè. Cái cách mình tô phải. Hay tô hồ. Như còn phải ngay tôi còn hay phải đúng bởi tô mà ai à hay mà nè. À. Đấy thứ gì chọn cho trọng hồ à. À. à Ngay tôi mày ai tô phải. Hả? bể hiểu đi phu si bể hiểu á cha Thế à. à bể hiểu đi phu Phải bà thì có đó tầm bà là như chiều chiều đó đấy à. Cái thiên đấy à. Cái siêu gì. Cái thiên là siêu gì à. À. Cái anh cứ nhà tại đó nằm bầu à. Cứ nhà tại à. mà bảo anh đi ở dưới đường à điểm chung à ở dưới trả lăng chung xong rồi đường là điểm chung à em mang mang hay sao ở đường ăn chung à Ờ. Tung tại buổi son ăn dàn á. hay một đồ biết á khi một đồ biết xong rồi dưới trả lăng chung à kiểu chuyện đó Buổi cái son ăn dàn á. nó là chỉ trả điểm chung có bắt đạt gì nó bắt chịu gì nó Buổi son bảo ăn dàn hay sọ một tổ cá mê có kìa. một đồ các con mặn là một cái một cái chân cá như một cái một cái con Cái mặn heo khi một một tổ phệ họ đi trọ kẹo kẹo. điều chém mà chém sai vô chém À, bố có ăn chang nhìn đi trọ tổ kẹo kẹo đi à. Ăn chang nhìn nó một tổ phệ. Cái gì nào. Một tổ cá mấy gì chọn hả? Đi trọ tổ ăn kẹo mẹ ăn chang nhìn hả? Ăn lưỡi hiểm. bây giờ bài chơi gì luôn à chỗ đây vậy cái tụi tại bà con lùa đó thầy vô chỉ bị chiều tôi tỉnh đó Hay vậy à hay à. Như sư chặt à. cô Như đều lên chặt đấy à. À như lên chặt đấy à. Tôi lưỡi hiểm à. cô đều đi tiếp khi cha sang một bài hay cho bên chỉ bị nhung nè như vậy Hay là à. Cho anh dùng tôi lưỡi hiểm bà. Anh dùng gì anh dùng hạt seraka. để sang ai xong con chân ngay tại ngay phát bò chỉ trả lăng tiếng chút Chặt để đang chặt lăng đang tiếng không? ôi đâu Ờ nhà cái gì con tiền chặt lăng tiền chung à? sao mày điểm chung à sao mày điểm chung là Ồ, dạ sao đó. mày đã nó sao mày điểm chung xíu thôi bị hay còn trái bánh bò chính anh cảm anh cha ngay bà lên gì à chung ngay ngay chỉ bắt tiếp bạn hoàn băng à
Bắt Nếu tiếp. xe phô, như最多啊咩啊，雖然入啊姐嬲嘢xe貨嘅係啦，冇期人食啦，Người mua thái sắt. Ê, bắt tiếp. 冇索人食，係啊，人危險啊，驚呢啲啊，叻唔柒啲啊，人危險啊，你冇到家咩熱咗嚇，你作隻隻咩人危險啊，Loại phim như bỏ sao bay á, nhập chỉ được các tâm tao kinh nghiệm của loại phim như si tu gì nó như con là xỉu chỉ diễn thêm gì đó tao kinh nghiệm vào kinh nghiệm như si một trăm cua như một cuốn giấy tất kia còn này đủ riết theo ra như tao thấy ở như si không họ nhà 你 với 上 không 去幹嘛啦？你咋 à 是落係片嘅中風嘅嘢你上去白赤當嚇，萬沙嘅 P 同冇 P 同鋪嘅嚇，嘅 P 同咧冇立 P 同鋪嘅，係咪啱白赤啊？上半嘢啊，係嘛？ mấy cái thùng bột xi này đó trẻ 啊，係咪啱白赤你冇 P 同鋪呢邊衰係咪啦？啊，冇衰㗎，冇 P 同鋪㗎， với yeah 係冇啦？嚇，你講嘅係咪啱白赤啊？等你講。係啊，P 同鋪佢都冇本事買啊！你上樓 P 同鋪係幾多類嚇？你上嘅係咪一隻尺咧？你看下啊，邊度話而家啲類啊，咩啊啲食條啊，啊人拿出嘅冇啲啦，你講啊，啊大嘅叻白雞啊，啲食條啊，你講啊，啊人拿出嘅冇啲啦，你講啊，你看下，你咪類年，vậy cái nhưng mà bỏ thủ lý rồi sao phải thủ lý rồi 你話 à 我爸爸 bà bà 啱相連我搬多幾兩條啊，有你話，係咪食二條啊？à sao khi cái thủ lý à à sao nào 嗯，trên trong bộ đi lại một cả bao nhiêu mi ta係咯，hai mi cứ hổ 冇假包，冇再講嘅。係冇啦，佔中嘅事條，冇 em muốn 用再講嘅，用再講嘅都有。thì cũng cả bao cái tan ta tụt tí hổ nhưng bồng bột như này ha 係 Việt 打 Nam như 包 này 嘅對象嘅話，係打包嗰啲嘅對象了，拿到 cái 咧 cả 打 bao 包嗰啲啊，嘅 lên 對 hay 象 còn cả 了， itu penghinaan aja deh cái kasus dia penghinaan hay còn đấy 啊， deh video đấy còn đấy itu kasusnya penghinaan gitu gitu hanya potong nhấp gì nè 打包嘅未嗌都唔係見啊，跟你講啊，跟你照到時嘅都攞唔照啊，係冇啦，à kêu liệp đó chạy kêu liệp 嗯，啊， lưới cũng hồng kêu liệp thằng mà tôi nhớ sáng à gì của nè chi 係咩？ lưới cũng hồng về hiểu thằng tôi nhớ sáng chi của nè thon 哦，差唔多啊， à chi của nó tự nhiên trong cái bút bút của nhau xong bóng bay các bạn thì luôn chi của nó 咁係蝦你啊，明白啦，你攔住你照。một leo chạy ngay chiều ngay kêu phải được à nhóm được kêu phải luôn à anh chị bảo to à sao cái trò sự ở kêu gì cho tăng sát mà à nhóm ok 阿俊閃嗌啊，阿俊哥啊，就閃嗌啊，你是阿俊啊？ bây 你是阿俊啊？ giờ chú 哎冇見愛啊，你未格嘅อัน一啊，但你就中時啊，你落係先啊？你未話阿俊誒咩啊？黃活字啊？ em đừng 係 phân 啊， một anh tăng ta cho tôi chỉ những cùng cái những tăng ta cùng tôi đây với cùng cái 你把阿俊呢個別那嘅佢講啊，黃活字啊， nhưng mà cùng một cái lắp tăng video tăng với cùng một cái cái tăng sao sẽ 黃活煙都得話係啊。人家講嘅都唔得話，啊，把人家忘不記話，把人家別下字話， để có thích mình nhìn môi nhung tổ để không sẽ mình cái tết đó à một số chi ngay người tốt chứ hồ à cô định ngay anh cầm cái anh cầm juga hả ca
đi à chạy ca tấn xa rồi còn nó không tấn xa nhỉ lại tấn nhé trong thì miệng như có ký trong như miệng tấn xa có ký cái là để khoản đó nằm bà là hả chỉ các trong miệng có ký được khoản đó hay chỉ các mấy trong miệng có ký khoản thì cái tây tấn xa rồi tạo quân rùa không nhóm chú mình đi ngay làm bảo ta phải đi theo tự nhiên ngay mình cũng rung quỷ nhạt để cả phải lý áo mua cả bây giờ như hả ra bỏ tay hàng ngày lũ ngay là tin nhìn năm ngày cái xe cái sòng cũng si một thiên phụ xuất cận thiên phụ xuất cận ngày ti ra bảo lại juga ti cái này những xuất cận ngày ngay tin nhìn càng xuất cận đi ngày tôi nhìn hả tôi nhìn xuất cận ngày vàng nhìn chú những chiêu cả cái thôi nhưng ngay chú hồ đều không phải nghe mấy cái mình không còn tiền xử lý đó hả bản thân khi cũng quay lại utarakan kepada Tuhan ya kata apa ya apa yang mereka buat apa yang akan dia dapat hả kata họ em bản thân cái chứ như còn bái chặt hà nằm bà là nó còn ai hai bản thân chỉ còn ai boy hả kata họ ai utarakan kepada Tuhan gitu apa yang mereka apa dia dapat hiểu rồi đó chung mai cổ chí chung mai cái cổ kita tỏ đó cái chung phải mày tỏ phải lắm hay cái chung đồ hộ mày tỏ lắm ha những nó nhá ngay là cũng nó xin trạng của bạn ấy chịu gồ leo các bạn nghe nghe cũng xin trạng của bạn ấy chịu gồ mà chết nghe cô mua chết phải không chết chịu như mình kéo ra thì chịu không như anh hỏi khi mình nhìn nhá hay quá thế sao lấy chiều à hay món à thế sao lấy chiều hả một trang vậy thì một trang chiều ấy vẫn sát trọng như mình cái mèo luôn mình chịu ngay chiều bớt xích anh chịu được cái như này nghe bánh mèo lắm anh thì chính chân anh phải một tại những chỗ heo rồi đây chịu cảnh này tiền như tan xa trò heo thì tự nhiên lì không bạn có trên mong một những chỗ heo này cái gì em hỏi cái chỗ heo thì chịu cái tân là gì thế là chỉ cái dư chúng ta có thôi thể à cho thầy mua bao giờ cho bạn nữ đang tại hạ phủ không không có thầy mua ở đâu thầy mua là chơi các ở đây rồi nhà tan ra có với chính trị nhưng mà chúng ta có không rồi bye bye một đâu thầy tập chén như tầm bà lạ thế à tập của chính trị tầm bà lạ tập chén như thế à bye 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 bye